Người đẹp, ván này cô lại thua rồi. Cô cũng chẳng còn mấy bộ đồ nữa. Cô nói xem phải làm sao đây. Như vậy đi, tôi cạn một chai, coi như nhận thua được không? Cạn chai có gì vui. Anh em muốn xem đồ cơ. Tam ca tới rồi. Tam ca, có một con nhỏ mới tới chơi game, gian lận nên thua rồi, không chịu cởi đồ. Tam ca, đây là không nể mặt anh rồi. Ở địa bàn của Lý Tam ta, hoặc là ngoan ngoãn chịu thua. Lý Tam thuộc hạ Mạc gia, một trong Ngũ Tông. Hoặc là... Các người làm gì đấy? Đủ rồi đấy. Ai dám ở địa bàn của Lý Tam ta làm càn? Ta Tiêu Tà, cô gái nhỏ không muốn, còn ép buộc người ta, là muốn giở trò lưu manh đấy sao? Người đây là tới anh hùng cứu mỹ nhân sao? Hay là ngươi tới chơi với ta vài ván? Chơi gì? Chơi gì? Ngươi đừng quản. Nếu ngươi thua, cởi hết đồ, sủa như chó, rồi chui qua háng con nhỏ đó. Sao Tam ca lại thua nữa? Kỳ lạ thật đấy. Thằng nhãi này có phải chơi ăn gian không? Số lớn. Không chơi nữa, có chơi có chịu. Uống hết ván trước đi. Tại sao ta phải nghe ngươi? Thằng nhãi nhà ngươi chắc chắn chơi ăn gian. Anh em xử nó đi. Được, chúng ta mang con nhỏ đó về chơi cho đã. Nhát thì nói thẳng ra đi. Uống thành ra cái dạng này rồi, còn muốn bắt nạt con gái nhà người ta. Đậu xanh. Dù ta có đen cỡ nào, cũng không đến nỗi thua suốt. Người rốt cuộc dở cho gì? Muốn mất mạng phải không? Ta tất nhiên không muốn mất mạng, nhưng ta sợ người mất mặt. Heo Peppa kìa. Du Côn vẫn là Du Côn. Xăm hình heo Peppa, lại tưởng mình là dân xã hội đen. Người rốt cuộc là ai? Sao người biết được? Tam ca, thằng nhãi này hình như hơi kỳ lạ. Làm sao bây giờ? Ở Thanh Ngọc Thành này vẫn chưa có ai dám đối đầu với ta. Đậu xanh. Tam ca, nếu không phải xương sườn ta bị thương, ta đã lấy mạng ngươi rồi. Ta là nhắm vào điểm yếu của ngươi mà đánh đấy. Đừng động đậy. Xương chân ngươi trước đó đã bị thương. Còn ngươi nữa, dạ dày không tốt. Trước đó có phải ăn uống gì đó, bị thương không? Tam ca, thằng nhãi này thật tà môn. Chúng ta rút lui thôi. Thằng nhãi, ngươi đừng có ngông cuồng. Mối thù này hôm nay nhất định phải giải quyết. Luôn sẵn sàng. Quên nói với ngươi, ta cũng là người Thanh Ngọc Thành đó. Ngươi là cao thủ giám thuật Mạc gia, Mạc Trường Sơn tiên sinh. Ngươi nhận ra Mạc tiên sinh sao? Chẳng lẽ không nhận ra chúng ta sao? Sao ta có thể không nhận ra mọi người được chứ? Mọi người đều là người Thanh Ngọc Thành, những phú hào có máu mặt. Không biết hôm nay các vị sao lại rảnh rỗi ghé thăm Tiêu gia chúng ta vậy? Tiêu Đằng, Ngũ Tông Liên Hoa, tượng trưng cho 5 đại gia tộc. Kém cỏi nhất chính là Tiêu gia các ngươi. Hôm nay ta phụng mệnh gia chủ Mạc Hiển Tông đến hỏi ngươi, khi nào thì tự giác rút khỏi Ngũ Tông, để khỏi làm mất mặt 4 tông chúng ta. Không thể nào. Trở thành một trong Ngũ Tông Liên Hoa là do tiền bối Tiêu gia chúng ta liều mạng để giành được vinh quang này. Tiêu gia đời bọn ta tuyệt đối không thể từ bỏ vinh quang này. Quá coi trọng ngươi rồi phải không? Nói chuyện tử tế với ngươi. Ngươi không đồng ý, vậy ta sẽ quay về bẩm báo gia chủ bọn ta, đem Tiêu gia các ngươi đá ra khỏi Ngũ Tông. Ngươi là ai? Tiêu gia. Tiêu Tà. Thì ra là thằng nhãi bại hoại ở Bắc Hải mấy năm trước. Sao giờ vẫn hỗn láo thế này? Ngươi với Tiêu gia các ngươi cùng một rộp đê tiện. Ngươi cũng xứng bình phẩm Tiêu gia, xứng bình phẩm ta sao? Ngươi nên nghĩ, Tiêu gia các ngươi có xứng để ta đánh giá không? Ngươi, mắt ngươi có gì vậy? Các ngươi cũng xứng biết sao? Mạc tiên sinh, căn bản không cần hỏi, nhất định là giả thân giả quỷ rồi. Ta thấy chưa chắc. Thằng nhãi này nhìn có chút tà môn. Quả thật tà môn. Nếu không năm đó, sao có thể không hiểu sao bị nhốt vào ngục Bắc Hải? Thằng nhãi này nhất định đã làm điều gì đó tà môn. Chúng ta còn chưa rõ lai lịch của hắn, có chút nguy hiểm. Hay là chúng ta khuyên các ngươi cũng nên cút nhanh đi, nếu không sẽ như cái ly này. Thằng nhãi này thật có chút tà môn. Đi thôi,
Được, hôm nay ta tha cho ngươi một mạng. Tháng 5 còn dài, chúng ta cứ chờ xem. Ta xem ngươi còn có thể ở Thanh Ngọc Thành đắc ý đến khi nào. Mắt con làm sao vậy? Chuyện của con không cần người khác quản. Từ nay về sau, con hãy ở lại Tiêu gia. Vừa rồi chẳng phải còn nói muốn đuổi con ra khỏi nhà, không còn liên quan gì đến Tiêu gia nữa mà. Đó đều là lời nói lúc nóng giận, sao có thể coi là thật được. Hôm nay con ở trước mặt Mạc gia bảo vệ Tiêu gia, lúc này ai muốn đuổi con khỏi Tiêu gia, thúc sẽ không đồng ý. Thì ra là vậy. Nhưng nếu muốn con ở lại cũng được. Con có một yêu cầu. Con nói đi. Từ nay về sau, Tiêu gia do một mình con quyết định. Không được. Tại sao? Con không thể vừa về đã tranh vị trí gia chủ Tiêu gia với thúc. Hơn nữa, lúc cha con còn sống, trước mặt ta cũng không dám láo xược như vậy. Vậy thúc không cho phép cha con láo xược, lại cho phép Mạc Trường Sơn làm càn trên mặt thúc. Thúc làm gia chủ thật đúng là nhu nhược. Con cái gì mà con? Nói cho thúc biết, Tiêu gia do con nắm quyền, chỉ có lợi chứ không có hại. Tiêu gia cũng chỉ sẽ ngày càng tốt hơn, tuyệt đối không thể nào càng ngày càng tệ. Nếu con đã có lòng tin quản lý tốt Tiêu gia, được, vậy thúc cá với con một ván. Cá gì? Thúc muốn con trong vòng 1 tháng mua cho thúc một kỳ chân dị bảo, với giá rẻ mang lại đây. Làm được. Thúc mới tin con quản lý tốt Tiêu gia. Tiêu gia giao cho con. Nhất ngôn cửu đỉnh. Tiểu tử, xem này. Thế nào? Chọn chúng cái nào? Ta muốn cái này. Cái này sao? Tiểu tử thật có mắt nhìn. Vật này có lai lịch không nhỏ. Lai lịch gì? Cái này ta cũng không rõ. Giá bao nhiêu? 10.000, 50. Ngươi trả giá vậy cũng quá đáng rồi. Một nhát chém thẳng vào động mạch của ta rồi. Thứ này đáng giá bao nhiêu tiền? Ngươi chẳng lẽ không biết trong lòng sao? 50 thôi. Không bán thì thôi. Bán. Ta trả 10.000. Bán cho ta. Thật hay giả vậy? Ngươi không bán sao? Bán. Mắt nhìn của cô nương hình như không tốt lắm. Trong số này chỉ có cái này là phẩm chất kém nhất. Vậy công tử tại sao lại chọn cái kém nhất? Để trưng bày. Ngắm chơi. Ta cũng để trưng bày. Ngắm chơi. Không được sao? Được. Thật đáng tiếc. Ta đã thấy rõ, thứ này có tuổi rồi, là hàng thật. Ban đầu tưởng rằng có thể không mất vốn mà mua, không ngờ bảo bối này lại bị nàng ta cướp mất. Có nên tranh giá với nàng ta không nhỉ? Mạc công tử chính là tiểu tử này. Vị công tử này trông rất quen. Chẳng lẽ ngài chính là một trong ngũ tông Liên Hoa? Mạc thiếu gia cũng coi như người có chút nhãn lực. Vị này chính là một trong ngũ tông. Mạc gia đại công tử Mạc Thiếu Phong. Hân hạnh được biết, người dân Thanh Ngọc Thành kính trọng nhất chính là ngũ tông Liên Hoa. Cút sang một bên, nịnh hót cái gì? Tiểu tử, đây là ông chủ của ta, Mạc công tử, Mạc đại thiếu gia. Sợ chưa? Hóa ra là Mạc đại thiếu. Khó trách lại oai phong lẫm liệt. Hôm nay ta trước mặt vị hôn thê sẽ tát mạnh vào mặt ngươi. Mạc Thiếu Phong, đừng làm loạn. Ai là vị hôn thê của ngươi? Hơn nữa, đó là hôn sự do gia đình sắp đặt, ta chưa đồng ý. Sao nào? Hai người rất thân thiết sao? Dù thế nào đi nữa, chuyện này nàng đừng xen vào. Đây là chuyện giữa ta và Tiêu ta. Tránh ra. Bắc Hải thất sát. Bái kiến Bắc Hải Vương. Bái kiến Bắc Hải Vương. Tốt, đến đúng lúc lắm. Đứng dậy đi. Lão Hắc, sao chỉ có 5 người các ngươi, còn 2 người nữa đâu? Thưa chủ nhân, 2 người đó đều đi dò la tình báo. Quả thật nên như vậy. Chủ nhân hình như gặp chút phiền phức. Có cần lão Hắc giúp xử lý sạch sẽ không? Người tự xem xét làm đi. Nghe nói có người muốn gây phiền phức cho chủ nhân. Ngươi là cái thá gì? Cái gì mà Bắc Hải, cái gì mà sát, diễn kịch sao? Ta còn là đại ca ở Thanh Ngọc Thành này đấy. Lão nhị, khử hắn. Vâng, chỉ là lũ tép diêu, không đáng để bọn ta ra tay. Các ngươi chính là Bắc Hải thất sát. Đúng vậy, Bắc Hải thất sát hình như là cao thủ võ công lừng lẫy ở vùng Bắc Hải. Nghe nói đã kết nghĩa huynh đệ với Bắc Hải Vương. Là nói các ngươi sao? Đúng vậy. Thôi đi. Cái gì mà Bắc Hải Vương, còn Bắc Hải thất sát nữa chứ? Ăn mặc như con kên kên. Ở đây là Nam Thành, cái dạng như hắn còn xưng là Bắc Hải Vương. Hôm nay coi như mấy người các người đông người,
không chấp nhặt với các ngươi. Đi đây. Đợi đấy. Ta đợi ngươi. Nhanh lên, Mạc đại thiếu, đi nhanh lên. Mấy người cũng lui đi. Thì ra cô là người Diệp gia, còn có hôn ước với Mạc gia. Đó là do phụ thân an bài. Tôi nào có đồng ý. Nếu cô đã thấy thủ hạ của tôi cũng chẳng ngại nói thẳng với cô. Lần này trở về chính là để chấn hưng uy danh Tiêu gia, rồi điều tra ra chân tướng kẻ hãm hại tôi. Cho nên Diệp gia cũng vậy, Mạc gia cũng vậy, đều đừng cản đường tôi. Năm đó rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì, không cần cô quan tâm. Cô chỉ cần trả lời tôi có nguyện ý hợp tác với tôi không. Cùng ba nhà còn lại tranh quyền. Hợp tác thì không cần. Tiêu gia các anh còn chưa đủ tư cách. Anh chắc không biết đâu nhỉ. Năm đó nếu không phải Diệp gia chúng tôi giúp Tiêu gia các anh, Tiêu gia các anh đã sớm bị đá ra khỏi Ngũ Tông rồi. Vậy thì sự hợp tác của chúng ta chẳng phải đã vô hình chung hình thành rồi sao? Sao lại có chuyện đó chứ? Bắc Hải Vương gì đó, Bắc Hải thất sát, những thứ này ta đều không biết. Có lẽ chỉ có bậc trưởng bối mới biết thôi. Cô không cần hiểu. Cô chỉ cần rửa mắt mà đợi. Tiêu Tà, vẫn là con giỏi. Tiêu gia, đây không phải là Diệp tiểu thư, Diệp tử của Diệp gia sao? Hôm nay sao lại rảnh rỗi đến nhà bọn ta vậy? Đến để bàn chuyện làm ăn với Tiêu gia. Ta rất thích. Còn cóc vàng này muốn bỏ ra số tiền lớn để mua, không biết Tiêu gia có bằng lòng nhường lại hay không? Thứ này có giá trị liên thành. Diệp gia các ngươi thật sự bằng lòng bỏ ra số tiền lớn để mua thứ này sao? Đương nhiên. Có cũng không bán. Anh thật sự không bán. Có bị đánh tôi cũng không bán. Tôi có thể trả một cái giá làm anh hài lòng. Vậy tôi vẫn sẽ không bán. Tiêu Tà, con có ý gì? Không có ý gì cả. Tôi chỉ muốn tặng con cóc vàng này cho Diệp tiểu thư thôi. Tặng cho nàng ta sao? Đúng vậy. Diệp gia bao nhiêu năm nay đã chăm sóc chúng ta như vậy, tặng món đồ nhỏ này cho nàng ta thì có sao? Huống hồ Diệp tiểu thư vẫn chưa xuất giá. Thứ này xem như xính lễ vậy. Nói bậy bạ gì đó. Tôi đã nói sẽ trả tiền. Tôi cũng đã nói rồi, có tiền cũng không bán. Đã nói tặng thì là tặng. Tiếc quá. Không ngờ anh không chỉ may mắn nhận được đồ tốt, mà kỹ năng trêu gái cũng không tệ. Đương nhiên. Anh thật sự muốn đến nhà tôi bái kiến cha tôi sao? Đương nhiên. Tặng cô một con cóc vàng hoàng gia thì có là gì? Tôi sẽ giúp cô từ hôn. Thật sự lợi hại như vậy sao? Không tin thì cứ chờ xem. Tiểu tử tiểu thư đã về. Cha ta đâu? Lão gia đang ở thư phòng. Quản gia Diệp gia. Ta đi tìm ông ấy. Vị này là Tiêu Tà của Tiêu gia, đến bái kiến Diệp bá. Người của Tiêu gia cũng xứng đến Diệp gia bọn ta bái kiến sao? Cút ra ngoài, kêu ngươi cút nhanh. Ngươi không nghe thấy sao? Bao nhiêu năm qua lão gia đã giúp các ngươi không ít. Diệp thúc có nhà không? Là Mạc đại công tử đến rồi. Gặp ngươi thật là xui xẻo tám đời. Ngươi đến làm gì? Ta cũng muốn hỏi ngươi. Ngươi đến đây làm gì? Ta đến bái kiến Diệp thúc, thăm vị hôn thê của ta. Diệp tử, có vấn đề gì? Còn chưa qua cửa ngươi có thể đến bái kiến, ta lại không được sao? Bây giờ có thể, nhưng sau này ta và Diệp tử thành thân rồi, chắc chắn không được. Chuyện sau này hãy để sau này nói. Không cần để sau này nữa. Hôm nay ta chính là đến để tặng sính lễ. Cái này chính là sính lễ ta tặng. Cái thứ đồ bỏ này cũng xứng làm sính lễ sao? Nếu bảo bối này của ta không tính là sính lễ, thì khối sắt vụn của ngươi thì tính sao? Ít nhất cũng phải giống như bảo bối của ta mới được. Ta nói này tiểu tử Tiêu gia, ngươi đừng có so bì với Mạc đại công tử nữa. Thật ra người nhà họ Diệp chúng ta, ngoại trừ lão gia chưa bày tỏ thái độ, những người khác đều mong tiểu thư gả cho Mạc đại công tử. Nghe thấy chưa? Quyết nhanh đi. Ở đây không hoan nghênh ngươi. Nhà họ Diệp chúng ta từ trước đến nay đều hoan nghênh mọi người. Thứ ngươi cầm trong tay là thứ gì? Diệp thúc, đây là sính lễ ta mang đến. Sính lễ? Đúng vậy, đây là thứ ta nhờ trưởng bối trong nhà vất vả lắm mới tìm được món đồ cổ quý hiếm, có thể nói là giá trị liên thành, hơn khối đồng nát sắt vụn của người nào đó gấp ngàn lần, vạn lần. Mạc Thiếu Phong, ngươi đừng làm loạn nữa. Cái này của ngươi lại là cái gì? Diệp thúc, cóc vàng chiêu tài của hoàng gia, lấy thảo tỏ lòng thành. Cóc vàng hoàng gia?
Đây đúng là bảo bối lớn rồi. Mấy chục năm trong giới mới thấy được một lần. Nếu Diệp Thúc thích, sau này những thứ này ta có thể kiếm thêm nhiều nữa, tặng cho Diệp Thúc. Nói khoác không biết ngượng. Vậy ngươi thấy thứ này của ngươi so với sính lễ của Mạc Thiếu Phong thì như thế nào? Một trời một vực. Ngươi dựa vào đâu mà nói vậy? Cớ gì mà nói vậy? Bởi vì thứ đồ chơi trong tay hắn chỉ là đồ giả. Ngươi dám ăn nói hàm hồ trước mặt Diệp Thúc. Ngươi có muốn mất mạng không? Muốn ăn đòn hả? Là ngươi tự mang cái món sắt vụn này tới đây, rồi lại nói bảo bối bình sứ của ta là đồ giả. Có phải là đồ giả hay không, tự ngươi không rõ sao? Ngươi có phải? Hai người các ngươi đừng cãi nhau nữa. Cóc vàng và bình sứ ta đã bảo quản gia đưa đến chỗ các cao thủ giám định rồi. Lát nữa sẽ có kết quả. Anh chắc chắn chứ? Chuyện này không thể đùa được. Sao? Lo lắng cho tôi sao? Đồ là do Lý Tam kiếm được. Chẳng lẽ ta lại bị Lý Tam lừa nữa sao? Ai lo lắng cho anh chứ? Lão gia. Kết quả có rồi, nói nhanh lên. Được. Cóc vàng Tiêu Tà mang đến quả thật là chân phẩm, vô giá. Vậy còn bình sứ thì sao? Bình sứ mà công tử mang đến đúng là giả. Diệp Thúc, ngươi nghe ta giải thích. Không cần nói nữa. Vậy cóc vàng này của ngươi vô giá như vậy, lần này là đến tặng lễ gì? Thật không giấu gì. Diệp Thúc, tôi xin tặng nó làm sính lễ. Chỉ là món khai vị của sính lễ thôi. Cái này làm sính lễ sao? Sính lễ tặng tiểu tử nhất định phải được lựa chọn kỹ càng. Đây chỉ là một món đồ nhỏ, sao có thể làm sính lễ của tiểu tử được? Tiểu tử được lắm. So với các vàng kia, ta lại thấy tấm lòng này của ngươi mới thật sự là vô giá. Thôi, đến là khách. Tối nay hai người đều ở lại nhà ta đi. Phòng của cô là phòng nào? Hỏi làm gì? Nếu tối nay buồn chán, tìm cô nói chuyện một chút. Tối muộn rồi, không được vào phòng tôi. Cô chắc chứ? Tầng 2, phòng ngoài cùng bên trái. Nhớ để cửa cho tôi. Ai cho phép ngươi vào phòng ta? Đừng giận. Đừng giận. Ta đến để bày tỏ tâm ý với ngươi. Bày tỏ tâm ý gì? Ngươi có biết không? Ta rất thích nàng. Thật đó. Ta so với Tiêu Tà kia càng quan tâm đến nàng, cũng so với hắn càng chăm sóc nàng tốt hơn. Hắn chỉ là đồ bỏ đi. Cha ta nói chuyện hôn sự của chúng ta tạm thời không nhắc đến. Không phải. Trong lòng ngươi, ta không bằng tên Tiêu Tà đó sao? Nói mau. Mời ngươi ra ngoài. Được. Không muốn nể mặt nhau phải không? Vậy thì ta đành phải gạo nấu thành cơm thôi. Ngươi muốn làm gì? Không sợ hủy hoại quan hệ giữa Diệp gia và Mạc gia sao? Hủy thì hủy, ta nói cho ngươi biết. Mạc gia chúng ta không những không sợ Diệp gia các ngươi, mà nếu thật sự ra tay, Diệp gia các ngươi đều phải cúi đầu nhìn sắc mặt Mạc gia chúng ta. Sao gặp ta lại sợ thành ra thế này? Ta sợ ngươi hồi nào? Mạc Thiếu Phong ta chưa từng sợ ai. Ta nhớ trước khi bị nhốt ở Bắc Hải, hình như đã dạy dỗ người 2 lần. Lúc đó có vẻ không cứng rắn thế này nhỉ? Đúng rồi. Mấy hôm trước, trước mặt huynh đệ Bắc Hải của ta, hình như cũng sợ như con giun. Còn có nhân chứng đây này, đó là ngươi ý thế hiếp người. Bây giờ chỉ có một mình ngươi thôi. Một mình ta thì ngươi làm được gì? Ngươi dám đánh ta? Hôn ước giữa ngươi và Diệp Tử coi như hủy bỏ. Cút nhanh đi, nếu không thì cái tát tiếp theo. Diệp tiểu thư, cô chọn đi. Ngươi cứ đợi đấy. Được thôi. Cô không sao chứ? May mà anh đến kịp. Tôi đi xử lý chút việc, sẽ quay lại ngay thôi. Cô ra sân đợi tôi. Sao lại ra sân? Hôm nay trăng đẹp thế này, không ra xem thì tiếc lắm. Tôi đợi anh về. Tiêu Tà,
Kiếp nạn của ngươi đã đến. Là Hắc gia ngươi đây. Nói, ai cho ngươi đến phòng của chủ nhân ta? Nói mau, nếu không thì bọn ta sẽ lấy mạng ngươi. Đem đi. Chuyện gì vậy? Bắt được con chuột rồi. Nhà tôi thực sự có chuột sao? Một con chuột vừa to vừa ngu, lại còn tham ăn nữa. Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Tôi dẫn cô đi xem. Làm gì? Nói đi. Các người muốn làm gì? Hỏi tôi. Hỏi hắn ta ấy. Không, tự hỏi bản thân mình đi. Tôi không quen hắn ta. Mà công tử, ý ngài là gì? Là ngài bảo Lý Tam thuê ta đến đây, bảo ta phế cửa sổ tâm hồn của Tiêu Tà. Sao ngài không thừa nhận? Cửa sổ tâm hồn, tiếng lóng, chính là mắt. Thật là không coi ai ra gì. Sao có thể làm loạn như vậy? Thôi được rồi, không có việc của ngươi nữa. Quyết nhanh đi. Lão Hắc, các ngươi cũng lui đi. Vâng. Nếu ngươi đã bất nhân thì đừng trách ta bất nghĩa. Từ hôm nay trở đi, ta Tiêu Tà chính thức tuyên chiến với Mạc gia các ngươi. Sao cơ? Tuyên chiến với Mạc gia bọn ta? Đầu óc ngươi bị cửa kẹp rồi sao? Bị lừa đá rồi sao? Bị pháo bắn rồi sao? Nhận thức được bản thân rất rõ ràng. Không tệ, có tiến bộ. Thôi đi, cho dù cả Tiêu gia các ngươi cùng lên gặp Mạc gia chúng ta, cũng chỉ là lấy trứng trọi đá. Vậy nếu còn có Diệp gia thì sao? Diệp gia dám sao? Ngươi hỏi Diệp Tử xem, Diệp gia bọn họ dám trở mặt với Mạc gia bọn ta sao? Diệp gia chúng tôi quang minh chính đại, chưa bao giờ bắt nạt kẻ yếu, sợ kẻ mạnh. Nói như vậy là ngươi giúp hắn rồi phải không? Ta không nói ngươi ngốc thì nói gì bây giờ? Cô ấy bây giờ không phải là vị hôn thê của ngươi nữa. Cho dù cô ấy không giúp ta, cô ấy cũng nhất định sẽ không giúp ngươi. Ta thấy là nói trúng tim đen rồi. Hết đường chối cãi rồi. Không biết Mạc gia bọn ta nổi giận lên thì sẽ như thế nào, phải không? Là ai ở đây lớn lối như vậy? Ba. Diệp thúc, ngài đến thật đúng lúc. Diệp Tử còn trẻ không hiểu chuyện, cứ nhất quyết phải ở cùng với cái tên Tiêu Tà không đâu vào đâu này. Học hư thì làm sao? Ngài giúp tôi khuyên cô ấy đi. Con gái tôi đã lớn thế này rồi, nó thân thiết với ai tôi nào quản được. Diệp thúc, theo lời ngài nói, hôn ước của tôi và Diệp Tử thực sự hủy bỏ rồi sao? Ngươi ở Diệp gia chúng ta hôm nay làm chuyện vô sỉ gì? Ta không truy cứu ngươi là đã đủ rộng lượng rồi. Ngươi còn dám nhắc đến hôn ước? Hãy bàn sau đi. Được. Được. Được thôi. Ta hiểu rồi. Nhà họ Diệp các ngươi với nhà họ Tiêu đã sớm thông đồng với nhau rồi phải không? Mạc Thiếu Phong, bớt nói nhảm đi. Coi như các ngươi có gan. Nhà họ Diệp các ngươi muốn liên thủ với nhà họ Tiêu, phải không? Được. Vậy thì cứ thử xem ai hơn ai. Mạc công tử, Mạc thiếu gia, hôm nay sao lại rảnh rỗi đến nhà họ Tiêu bọn ta chơi vậy? Ai thèm đến nhà ngươi chơi chứ? Ta đến đòi nợ. Đòi nợ? Mấy năm nay nhà họ Tiêu các ngươi nợ nhà ta không ít tiền đâu nhỉ? Đến lúc nên trả rồi, cả gốc lẫn lãi. 10 triệu, hôm nay trả hết cho ta. Mạc đại công tử, đến đòi nợ phải không? Sao nào? Đòi nợ thì đòi nợ, đừng có hống hách. Sao oai? Dễ mất lòng nhau lắm, dễ tổn thọ lắm. Nợ tiền còn lý lẽ sao? Nợ tiền sao lại không có lý lẽ? Nợ tiền không trả mới là không có lý lẽ. Tiêu gia chúng tôi rất hiểu chuyện. Nợ tiền thì nhất định phải trả, tuyệt đối không quỵt nợ. Đừng có vòng vo với ta. Mau giao mấy cửa hàng nhà ngươi một cách đàng hoàng cho ta đi. Ai nói với ngươi ta muốn giao cửa hàng? Vậy nhà ngươi còn gì để thế chấp? Có cái này, cầm biến chỗ khác đi. Cái thứ đồ bỏ đi gì thế này? Cái thứ này mà đòi thay cho 10 triệu của ta sao? Tiêu Tà, con đừng có đùa nữa. Mạc đại thiếu gia, đừng giận, tránh ra. Trông ta giống đang đùa sao? Người đầu óc ngu si, không biết hàng. Về hỏi trưởng bối nhà ngươi đi. Cái này là hoàn hồn đan được luyện từ cỏ hoàn hồn ở Bắc Hải Thâm Sơn, có thể cứu mạng người. Hoàn hồn đan, cái thứ này có công hiệu thần kỳ như vậy sao? Ngươi không phải không tin sao? Về nhà hỏi trưởng bối nhà ngươi đi.
Đợi đấy, đừng có chạy đó. Lừa ta thì ngươi tiêu đời. Đồ này chúng ta lấy. Sao đầu óc không được nhanh nhẹn, tay chân cũng không được linh hoạt vậy? Ngươi nói xem, ngươi nên làm thế nào đây? Đừng có nói nhảm nữa. Trưởng bối nhà ngươi nghe thấy chuyện này có phải kích động lắm không? Mau đưa cho ta. Đưa cho ngươi cũng được, nhưng chúng ta không phải bạn bè. Còn luôn miệng nói có thù với ta. Vậy đi, đưa tiền. Không được thì viết giấy nợ cũng được. Bao nhiêu tiền? Không nhiều, chỉ 20 triệu thôi. Cái gì? 20 triệu? Đúng vậy. Nhiều hơn một chút cũng không cần, ít hơn một chút cũng không được. Theo như lời ngươi nói, nhà họ Tiêu các ngươi nợ chúng ta 10 triệu. Không những xóa hết nợ, bọn ta còn phải bù thêm 10 triệu nữa sao? Thông minh, có tiến bộ. Tiêu Tà, chờ nhận tiền đi. Mạc công tử, cái này là... Cái này còn cần phải hỏi sao? Chắc chắn là do phụ thân hắn, Mạc Hiển Tông đưa tới để mua hoàn hồn đan này. Không sai, phụ thân ta đã nói rồi. Hoàn hồn đan này chúng ta nhất định phải có được. Số vàng này cứ coi như là tiền đặt cọc. Có tiền thật tốt. Ngươi còn muốn gì nữa không? Nhanh chóng nhận vàng đi. Đưa đan dược cho ta. Ngươi cười cái gì? Ta không còn gì để nói nữa. Hơn nữa, số vàng này ta cũng không muốn nhận. Hoàn hồn đan cũng sẽ không đưa cho ngươi. Ngươi làm ta mất công một hồi. Cũng không đưa hoàn hồn đan cho ta sao? Không đưa. Tiêu Tà, cái thứ này là để dẫm lên sao? Đây là thứ cứu mạng. Một hộp vàng không cần. Một hộp vàng thì có là gì? Số tiền nợ nhà họ Mạc các ngươi ta sẽ nhanh chóng trả. Loại đan dược này ta cũng sẽ nhanh chóng luyện chế được. Ta chỉ muốn nói cho ngươi biết, nhìn rõ tình thế, ngoan ngoãn hủy hôn với Diệp Tử. Được, ngươi cứ chờ đấy. Chúng ta cứ chờ xem. Không tiễn tạm biệt Mạc đại thiếu gia. Mạc, con rốt cuộc muốn làm gì? Cái này chỉ là thuốc bình thường, hoàn toàn không có công hiệu chữa trị. Làm như vậy vừa không để lộ tẩy, lại vừa có thể áp chế khí thế của hắn. Có gì không ổn? Muội muội, một mình đến đây chơi sao? Có muốn ca ca giải khuây cùng muội không? Ta không có hứng thú. Mày nói chuyện với tao kiểu gì vậy? Tao nể mặt mày quá rồi phải không? Muốn làm anh hùng sao? Cũng không xem lại mình mấy cân mấy lượng. Có chuyện gì vậy mấy vị? Đều là hiểu lầm thôi. Không có hiểu lầm, chỉ là có vài người muốn giở trò lưu manh với cô nương này. Giở trò lưu manh, không sai, chính là hắn giở trò lưu manh. Cô ấy đâu có vu oan cho ngươi. Mọi người đều có thể làm chứng. Chính là ngươi giở trò lưu manh. Ta có ý tốt giúp ngươi, ngươi lại quay ra vu oan giá họa ta. Đúng vậy, bọn họ đều đến giúp ta nói chuyện. Được, thì ra các ngươi đều thông đồng với nhau. Đừng ngụy biện nữa, ta bây giờ sẽ báo cảnh sát bắt ngươi. Nào, muốn uống gì? Tùy ý gọi đi. Được, cho một ly này đi. Được rồi, cô chờ một chút. Cảm ơn. Mỹ nữ, một mình đến đây sao? Ly rượu này của cô, tôi mời. Thế nào? Tự mình uống rượu thật chẳng thú vị chút nào. Vị khách này, đừng quấy rầy những vị khách khác nữa. Nếu không, tôi sẽ báo cảnh sát. Báo cảnh sát? Mỹ nữ, xin lỗi cô, tôi lại rót cho cô một ly nữa. Mỹ nữ, rượu của cô đây. Cảm ơn. Đưa ta, chàng làm gì vậy? Đưa ta. Rượu này. Sao vậy? Rượu này bị người ta bỏ thuốc. Ngươi nói có đúng không? Ngươi có ý gì? Hắt nước bẩn lên người ta phải không?
Tiểu tử, buông ra, còn khá ngông cuồng. Biết đây là địa bàn của ai không? Mà dám ở đây làm càn, có phải chán sống phải không? Không phải chỉ là địa bàn của Mạc Thiếu Phong thôi sao? Gọi hắn đến cho ta. Đẳng cấp của các ngươi không xứng động thủ với ta. Ngươi, huynh đệ, lên cho ta. Ta thấy ngươi là cố tình tìm đường xuống mồ. Ngươi cứ đợi đấy. Ai vậy? Chính là hắn. Tên tiểu tử này dẫn đầu gây rối, gây sự ở quán bar của chúng ta. Tên nhãi danh, đi đâu cũng gặp ngươi. Muốn làm gì? Đến địa bàn của ta gây sự. Có phải ngươi ăn gan hùm mật gấu rồi không? Mạc đại thiếu, chúng ta đánh cược một ván đi. Ngươi muốn chơi gì với ta? Cược rượu này có độc hay không? Nếu ta thua, quỳ xuống dập đầu nhận lỗi với ngươi. Nếu ngươi thua, tặng quán bar này cho ta. Được. Vậy ngươi uống hay là ai uống? Ngươi uống. Đại ca, đây. Ngươi uống. Ta cầm lấy. Uống đi. Vâng. Không sao. Thấy chưa? Không sao. Quỳ xuống, dập đầu, gấp cái gì? Dược còn chưa phát huy tác dụng, để ta giúp hắn một tay. Tên đó sao lại vặn vẹo rồi? Cưng ơi, làm cái trò gì vậy? Làm màu cái gì vậy? Tâm phục khẩu phục chưa? Tâm phục cái gì? Thằng nhãi này có cái tính uống say rồi lên cơn, không kiểm soát được. Sao nào? Điều này chứng tỏ rượu có độc sao, ông chủ? Cho thêm ly nữa. Vâng. Xem ra Mạc công tử rất muốn nếm thử mùi vị xuân dược. Truyền ra ngoài, ta cũng không biết Mạc gia có lên trang nhất hay không. Ngài đợi chút, ta quay lại cho ngài, khỏi phải để phóng viên đến chụp. Nào, bắt đầu. Sao lại bỏ xuống rồi? Ta chưa quay được gì cả. Không uống nữa. Một cái quán bar rách nát cho ngươi thì đã sao? Được. Vậy mai ta sẽ đến lấy. Hôm nay ngươi cứ giữ thêm một đêm nữa đi. Thằng nhãi đó sao lại tự tin như vậy? Sao nào? Rượu này có độc sao? Ta, ly này thật sự không có thuốc. Uống đi. Mạc thiếu, thật sự không có. Biệt thự Diệp gia không giấu gì ngài. Lần này ta đến là vì biết Diệp gia đã từ hôn với Mạc gia. Ta vâng mạnh cha ta, đặc biệt đến đây cầu hôn, còn mang theo một ít kim ngân ngọc khí đến tặng Diệp thúc làm quà ra mắt. Lời này là thật sao? Đương nhiên. Ta không đồng ý. Ta đã đến đây rồi, Tiêu gia lập tức sẽ tiêu đời. Mong Diệp tiểu thư đừng ôm bất kỳ ảo tưởng nào về Tiêu gia. Vậy sao? Tiêu Tà, ngươi đến đây làm gì? Là ngươi nói Tiêu gia bọn ta sắp tiêu đời. Ngươi đang nói cái gì vậy? Vậy ta coi như ngươi đang xì hơi. Diệp thúc, Diệp tử đã từ hôn với Mạc Thiếu Phong rồi, mà ta và Diệp tử tâm đầu ý hợp, cho nên trước đây ngài cũng ngầm đồng ý chuyện của hai bọn ta. Vậy nên ta hy vọng ngài giữ lời hứa, đừng gả nàng cho ai khác nữa. Nếu không thì sao? Nếu không ta Tiêu Tà không đồng ý đâu. Trăm nghe không bằng một thấy. Tiêu Tà quả không hổ danh là Tiêu Tà. Cả nhà tù Bắc Hải cũng không thể mai mòn khí phách trên người ngươi. Nhà tù Bắc Hải thì đã sao? Kẻ có thể khiến ta cúi đầu vẫn chưa sinh ra đâu. Người trẻ tuổi luôn rất bốc đồng, điều này không hiếm thấy. Chỉ trách ta không dạy dỗ con gái cho tốt, cứ thế mà đi theo hắn. Tuy nhiên, ta khuyên Diệp thúc vẫn nên sớm nghĩ cách cắt đứt quan hệ với Tiêu gia thì hơn, kẻo đến lúc đó bị liên lụy. Lại đây, uống trà.
Tiêu công tử, mời. Thái độ tốt, khá hiểu chuyện. Tiêu công tử, hiện là chủ nhân quán bar này, cũng chưa thay nhân viên pha chế là ta sao có thể không biết ơn báo đáp. Vậy thì báo đáp một chút đi. Được, ta nghe được một tin. Tô thiếu gia Tô Thanh Xuyên vì muốn bất lợi cho Tiêu gia, hắn thiết kế một cái bẫy, đợi ngươi nhảy vào đấy. Mạc công tử tìm ta có việc gì? Tại sao lại đi Diệp gia cầu hôn? Ta chẳng lẽ không được đi sao? Ta hỏi ngươi, ngươi có phải muốn tranh Diệp tử với ta không? Phải thì sao? Không phải thì sao? Không phải thì tốt nhất. Còn nếu là phải, đừng trách ta trở mặt với ngươi. Ngươi trở mặt thì có thể làm gì? Chẳng lẽ ngươi có thể biến thành một con chó hoang, cắn ống quần của ta sao? Ngươi, cả một Tiêu gia cũng không đấu lại. Ngươi có tư cách gì đứng trước mặt ta mà gào thét? Có phải Tô gia chúng ta đã quá lâu không ra tay, khiến người quên mất hai nhà đứng đầu, Ngũ tông liên hoa, rốt cuộc sở hữu sức mạnh như thế nào rồi sao? Tô thiếu gia hiểu lầm rồi. Ta căn bản không quan tâm đến Diệp tử đó. Ta chỉ là muốn nuốt trọn sản nghiệp của Diệp gia. Ta không có cảm giác nào với nàng ta. Ta chỉ không hiểu tại sao Tô thiếu gia lại muốn đi cầu hôn Diệp tử. Chẳng lẽ ta tất nhiên cũng không coi trọng nữ nhân Diệp tử này, chỉ là muốn mượn việc liên hôn để dần dần thôn tính Diệp gia mà thôi. Ngươi không cần ngạc nhiên. Sự thèm muốn của Tô gia chúng ta tuy không lớn, nhưng cùng các ngươi chia chác Tiêu gia, hiển nhiên là không thể lấp đầy dạ dày của bọn ta rồi. Ta hiểu ý của Tô thiếu gia rồi. Vậy ngươi có nguyện ý hợp tác không? Ta tất nhiên nguyện ý. Chỉ cần có thể đánh bại Tiêu Tà, có thể xẻ đôi một nửa sản nghiệp của Tiêu gia, ta nhất định hợp tác. Vậy ngươi lùi xuống đi. Đợi sau khi chia chác xong, Diệp gia và Tiêu gia, Mạc gia các ngươi cũng không thoát được đâu. Đây chẳng phải là vị khách quý lần trước sao? Lần trước mua con cóc ghẻ ở chỗ ta, ngươi bán không được giá hời sao? Ngươi còn dám nhắc đến con cóc đó sao? Bán cho ta 50, còn ta bán 100 thì chả ai mua. Ta lỗ vốn rồi, xin lỗi. Không ngờ ngươi lại xui xẻo như vậy. Lần này sẽ giảm giá cho ngươi, cứ việc chọn đi. Vậy mới đúng chứ. Ta muốn cái này, cái này, cái này. Giá bao nhiêu? 1.000. Đồng ý. Đồ bỏ đi này mà ngươi cũng đem ra bán. Thứ này không tốt lắm. Ta cũng chỉ bày ra cho đủ số. Ngươi nếu thích cũng 1.000. Cái châm này trị giá 1.000. 1.000 thì 1.000. Lãnh Thanh Thu, người cục cảnh sát Thanh Ngọc Thành. Ngươi không cần, ta cần. Ta lấy nó. Vậy ta ra 2.000, 3.000, 10.000. Tranh không lại ngươi, cho ngươi vậy. Thứ này chỉ đáng giá chừng đó. Cáo từ. 10.000. Thành giao. Sao ngươi lại đến nhà ta? Đến bán cho ngươi một thứ. Thứ gì? Châm cài tóc bằng phỉ thúy. Cô nương, ta không cố ý muốn nâng giá của nó, chỉ là ta rất muốn có nó. Vậy thì sao? Cho nên ngươi không cần phải tức giận, càng không cần phải chạy đến nhà ta tìm ta gây chuyện. Còn gì muốn nói nữa không? Nếu ngươi thật sự giận, ta có thể bỏ ra 10.000 đồng mua nó lại. Tuy ngươi không lời, nhưng cũng không lỗ mà. Chủ ý này hình như rất hay. Vậy ngươi đồng ý chứ? Dĩ nhiên không đồng ý. Ngươi rốt cuộc muốn thế nào? Thật ra cây châm này ta không định bán cho ngươi. Ta định dùng nó để đổi lấy một bảo bối của ngươi. Bảo bối? Bảo bối gì vậy? Thanh đồng Phật thủ. Cô nương, ngươi muốn thanh đồng Phật thủ này làm gì? Ta đương nhiên là không cần nó rồi. Chỉ là người bị mất, nhất định phải tìm lại nó. Người bị mất? Đúng vậy. Thanh đồng Phật thủ này vốn là bảo vật gia truyền của Phú Thương thành lân cận, mấy hôm trước lại bị trộm vào ban đêm. Đồng nghiệp ở cục cảnh sát thành lân cận sau nhiều lần điều tra mới biết, thứ này hóa ra đã chuyển đến Thanh Ngọc thành của chúng ta. Cục cảnh sát thành lân cận
Chẳng lẽ cô nương là... Đúng vậy, ta chính là Lãnh Thanh Thu của Cục Cảnh sát Thanh Ngọc Thành. Lãnh Thanh Thu. Thúc quen biết nàng ta sao? Nữ thám tử nổi tiếng của Thanh Ngọc Thành. Người chưa từng nghe tên nàng ta. Thật sự không có mấy ai biết ta là ai thì tốt rồi. Mau giao thanh đồng Phật thủ ra, theo ta về khai báo rõ ràng. Vu oan giá họa. Quả nhiên chúng quỷ kế của Tô Thanh Xuyên. Sao cha lại khóa cửa? Thả con ra. Sao có thể khóa con lại chứ? Bây giờ tình hình bên ngoài hỗn loạn như vậy, mấy ngày nay ngoan ngoãn ở nhà, không được đi đâu hết. Cha. Cha. Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Thật ra ta đến đây để lánh nạn. Tô Thanh Xuyên vu oan giá họa cho Tiêu gia, tìm đến một nữ thám tử. May mà ta đã gắp lửa bỏ tay người khác mới có thể tránh được một kiếp nạn. Nhưng chàng trốn ở đây cũng không phải là cách. Nhỡ cha ta tiết lộ hành tung của chàng thì sao? Cho nên ta chuẩn bị đi gặp bọn họ. Sao có thể? Xe đến trước núi ắt có đường. Chỉ sợ kế của chàng dù có hay đến đâu cũng chưa chắc đã thành công. Tại sao? Cha ta giam lỏng ta ở đây là bởi vì Tô Thanh Xuyên đã thuyết phục cha ta. Cha ta định để ta kết hôn với Tô Thanh Xuyên. Sau đó Tô gia và Diệp gia liên hôn. Nàng yên tâm đi, ta tự có đối sách để ứng phó với bọn họ. Lúc này rồi, con dám đến nhà ta? Thật không giấu gì Diệp thúc. Ta nghe nói Tô Thanh Xuyên đã đến Diệp gia cầu hôn rồi. Đúng vậy, có chuyện như vậy đấy. Vậy thì đúng rồi, ta cũng đến để cầu hôn. Ngươi dựa vào cái gì? Ta dựa vào những gì Tô Thanh Xuyên đã hứa với ngươi. Tiêu tà ta sẽ dâng lên gấp đôi. Khẩu khí thật lớn. Chỉ cần ngươi trong 7 ngày, nếu để tài sản Diệp gia ta tăng gấp 3, ta sẽ tin vào bản lĩnh của ngươi, đồng ý hôn sự của ngươi và Diệp tử. Như thế nào? Thành giao. Thế nào rồi? Ta và cha nàng đã lập một giao ước. Trong vòng 7 ngày ta phải làm tài sản nhà họ Diệp tăng gấp 3 lần. Chàng thật sự có thể làm được sao? Nếu không làm được, ta cũng phải tìm mọi cách để làm được. Tại sao? Vì nàng. Người đâu? Dâng trà. Lãnh cô nương, ý cô nương là gì vậy? Đến Tiêu gia các ngươi ở vài ngày, được không? Lãnh cô nương, chẳng phải cô nương đã đặt khách sạn rồi sao? Nhưng khách sạn không có Tiêu tà. Tiêu gia các ngươi có, ta sẽ ở đây đợi hắn quay về. Hắn một ngày không về, ta một ngày không đi. Đã dò la rõ ràng chưa? Dò la rõ ràng rồi. Ta sẽ đến Tiêu gia ám sát Lãnh Thanh Thu. Còn ngây ra đó làm gì? Đi mau. Được. Mẹ ơi, làm gì vậy? Phòng của Mạc đại thiếu thật là thoải mái. Mới nằm một lúc mà ta đã không nỡ đi rồi. Làm gì? Ngươi muốn làm gì? Ta đến đây không có việc gì khác, chỉ muốn nói cho ngươi một bí mật. Tô Thanh Xuyên lần này đến đây không chỉ muốn diệt Tiêu gia và Diệp gia bọn ta, cuối cùng còn muốn diệt cả Mạc gia các ngươi nữa. Thôi đi, ngươi xem ta là đồ ngốc sao? Ngươi vào phòng ta làm gì? Dù sao cũng đã nói cho ngươi rồi, tin hay không tùy ngươi. Đợi Lãnh Thanh Thu mất mạng, sẽ có người đến điều tra. Tiêu gia là có miệng mà không nói được, nhưng Lãnh Thanh Thu đã bị Mạc Thiếu Phong lén lút trói đến Mạc gia. Đợi cô ta mất mạng, Mạc gia e rằng khó thoát khỏi liên can. Cho nên nói hiện tại Mạc gia cũng phải hy sinh một người rất quan trọng mới miễn cưỡng gột rửa được hiểm nghi. Quả nhiên vẫn là Tô thiếu gia suy xét chu đáo. Như vậy người ta sẽ cho rằng hai vụ án mạng đều là do Tiêu gia làm. Nhưng ta biết người nhất định vẫn chưa nghĩ kỹ người nào của Mạc gia sẽ hy sinh, cho nên ta đã sớm thay ngươi tính toán trước rồi. Tô thiếu gia cảm thấy kẻ nên hy sinh là ai? Ngươi. Cái gì?
Viên thuốc mà trước đây ta đưa cho ngươi trị bệnh, thật ra căn bản không phải là hoàn hồn đan được chế tạo từ cỏ hoàn hồn, mà là đoạn trường đan được chế tạo từ cỏ đoạn trường. Ngươi cứ yên tâm mà đi. Vẫn chưa nghĩ ra được sao? Không xong rồi, có người không? Lão gia xảy ra chuyện rồi. Cha. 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 Cha ơi. Ta sớm đã đoán được Tiêu Tà nhất định có âm mưu quỷ kế gì đó. Tiêu Tà. Đúng vậy. Vừa rồi ta thấy Tiêu Tà đến gặp cha ngươi nói chuyện bí mật, đã biết hắn nhất định lại bày ra độc kế gì đó, nhưng không ngờ hắn lại trực tiếp hạ độc lấy mạng cha ngươi. Thật là lòng dạ độc ác. Ngươi nói, ngươi tận mắt chứng kiến. Đúng vậy. Hơn nữa, ta vừa thấy Tiêu Tà bỏ chạy, chứng tỏ là hắn lấy mạng cha ngươi. Nhưng vừa rồi Tiêu Tà vẫn luôn ở trong phòng của ta. Được lắm, Tô Thanh Xuyên. Nhất định là ngươi sát hại người xong lại hô hoán bắt trộm. Mối thù này nếu ta không báo, ta Mạc Thiếu Phong thể không làm người. Sao ngươi biết sẽ có người đến lấy mạng ta? Ta không biết. Nhưng Tiêu Tà biết. Tiêu Tà. Là hắn bảo ngươi đến nói cho ta biết. Đúng vậy. Tiêu Tà sớm đã nghi ngờ Tô Thanh Xuyên muốn ra tay với ngươi rồi. Hắn bảo ta đến nhắc nhở ngươi. Mục đích là gì? Gắp lửa bỏ tay người. Chắc là giống như lần trước. Lần trước ý ngươi là vụ thanh đồng Phật thủ đó. Đúng vậy. Quả không hổ danh là nữ thám tử số 1 Thanh Ngọc Thành, đầu óc thật thông minh. Vậy thanh đồng Phật thủ đó cũng là do Tô Thanh Xuyên đưa đến Tiêu gia. Người muốn bắt trộm thì nên đi tìm hắn. Tô Thanh Xuyên. Ngươi làm sao vậy? E rằng không cần phải hỏi nữa rồi. Trong tình hình này, ắt hẳn là ám sát thất bại rồi. Phải. Hình như bọn họ đã sớm phát giác tôi hoàn toàn không có cơ hội ra tay. Bọn họ. Đúng vậy. Không chỉ có Lãnh Thanh Thu ở đó, mà Diệp Tử cũng có mặt. Cứ như là bọn họ vẫn luôn chờ tôi đến vậy. Tuy tôi chưa bao giờ xem thường đối thủ, nhưng cuối cùng vẫn đánh giá thấp Tiêu Tà và đồng bọn. Việc này thì liên quan gì đến Tiêu Tà bọn họ? Ngươi đừng có mà tưởng rằng chỉ với hai người bọn họ là có thể nhìn thấu tâm tư của ta chứ. Đằng sau chuyện này, nếu không có Tiêu Tà nhúng tay vào, ta sẽ đi bằng đầu. Vậy tiếp theo chúng ta nên làm gì? Việc đã đến nước này cũng chẳng còn cách nào khác, chi bằng cứ nối tiếp sai lầm, phái người thiêu rụi Tiêu gia. Cả Lãnh Thanh Thu kia nữa cũng thiêu luôn trong phủ đệ Tiêu gia. Đến lúc đó còn sợ Tiêu Tà không chịu xuất hiện sao? Nếu Tiêu Tà đã lấy mạng cha ta, thì lần này ta sẽ liều mạng với hắn. Cứ theo lời Tô đại thiếu gia, thiêu rụi phủ đệ Tiêu gia, đó là cách tốt nhất. Nhưng sau lần này ta làm lớn chuyện như vậy, Mạc gia bọn ta e rằng khó mà ở lại Thanh Ngọc Thành được nữa. Vì vậy ta cần chút thời gian để bán toàn bộ gia sản cho Tô gia. Không biết Tô thiếu gia thấy thế nào? Người cũng khéo lo cho đường lui của mình đấy. Vậy là Tô thiếu gia đồng ý rồi? E là không được. Tại sao? Người bây giờ đột nhiên bán gia sản cho ta, chẳng phải Tô gia cũng khó tránh khỏi bị tình nghi sao? Chi bằng người bán thẳng cho Diệp gia. Dù sao thì Diệp gia sau này cũng sẽ bị chúng ta chia cắt. Cứ coi như tạm thời gửi ở Diệp gia. Thế nào? Được. Đúng như ngươi nói, Tô Thanh Xuyên quả thật đã xuống tay với cha ta. Vậy bước tiếp theo của hắn sẽ đi đến đâu? Bước tiếp theo của bọn chúng là thiêu rụi nhà ngươi. Vậy bước tiếp theo của ngươi là gì? Nếu đã vậy, chúng ta sẽ tương kế tiệu kế. Ngươi cứ tiếp tục làm theo lời hắn. Còn chuyện bán gia sản của Mạc gia, ta sẽ thay ngươi nói chuyện với Diệp gia. Thật không ngờ ngươi còn có bản lĩnh này, làm không tồi đấy.
Hiện tại, tài sản của Mạc gia đã thuộc về Diệp gia rồi. Gần như đã khiến cho tài sản của Diệp gia tăng lên gấp 3. Ván cược này, ta thắng. Gia sản của Mạc gia chúng ta đã bán xong xuôi rồi. Tiếp theo là đến lượt người đó. Đã tìm được người sẽ ra tay. Với Tiêu gia chưa, ta đã sắp xếp ổn thỏa mọi việc bên này rồi. Chỉ còn chờ Mạc đại thiếu ra lệnh. Ta sẽ cho tất cả người nhà họ Tiêu chôn thân trong biển lửa. Tô thiếu gia, ngài thấy sao? Có thể ra tay rồi. Sau khi việc thành, ta sẽ tìm một nơi ở thành phố lân cận, làm nhà mới cho Mạc gia các người. Tô thiếu gia giúp đỡ chúng tôi như vậy. Nếu cha tôi còn sống, chắc chắn ông ấy nhất định sẽ vô cùng cảm kích ngài. Mong là vậy. Căng thẳng thì uống một ly, không căng thẳng cũng uống một ly. Cái này ta có thể không uống được không? Không được. Đây chính là rượu mừng công. Kế hoạch của chúng đã bắt đầu hành động rồi. Lý Tam, bây giờ chắc đang ở nhà ngươi rồi. Nhưng mà ta có một vấn đề không hiểu. Làm sao ngươi có thể đảm bảo Tô Thanh Xuyên sẽ ngoan ngoãn ở yên một chỗ? Hắn ta tất nhiên chỉ có thể ngoan ngoãn ở yên một chỗ thôi. Bởi vì trước khi ta ra ngoài đã cùng tên nhóc đó uống rượu. Tuy tên nhóc này tâm địa còn độc hơn ta, nhưng tiểu lượng không bằng ta. Cũng may tâm địa ta không độc như hắn, nhưng tiểu lượng rốt cuộc vẫn hơn hắn. Hỏng rồi. Trúng kế rồi. Trận hỏa hoạn này thiêu rụi hết ân oán xong, ta sẽ đổi tên họ, rời khỏi đây. Thật ra như vậy cũng không tệ. Bắt đầu lại từ đầu. Ta tất nhiên là tốt rồi, còn ngươi thì chưa chắc. Ngươi không cần phải lo. Tô Thanh Xuyên bị thiêu ở Mạc gia, lẽ nào lại đi điều tra ở Tiêu gia sao? Nhưng mà ngươi không cần lo lắng. Tại sao? Bởi vì ta là Tiêu Tà. Còn ta chưa bao giờ lo lắng cho ngươi. Tại sao? Bởi vì bây giờ ta mới thực sự tin ngươi chính là Bắc Hải Vương trong truyền thuyết. Cụng ly. Ai đã thiêu ngươi thành ra thế này? Mạc Thiếu Phong. Có lẽ còn có Tiêu Tà. Tiêu Tà. Vậy thanh đồng Phật thủ rốt cuộc có phải là do ngươi giá họa cho hắn ta không? Là ta. Vậy thì khó trách hắn ta muốn trả thù ngươi. Nhưng những việc hắn ta làm còn ác hơn ta nhiều. Hắn ta còn làm gì nữa? Ngươi đã từng nghe qua nhà tù Bắc Hải chưa? Nhà tù Bắc Hải sao? Chính là nơi chỉ giam giữ những kẻ hung ác tày trời. Nhà tù Bắc Hải sao? Đúng vậy. Chính là nơi khiến cho tất cả mọi người nghe thấy đã khiếp sợ. Nhà tù Bắc Hải. Điều này có liên quan gì đến Tiêu Tà? Tuy hắn không trộm thanh đồng Phật thủ, nhưng lại là trọng phạm của nhà tù Bắc Hải. Ý ngươi là hắn ta vốn dĩ phải ở trong nhà tù Bắc Hải. Tuy ta không biết hắn ta đã phạm tội tày trời gì. Có thể là hắn đã vượt ngục. Lãnh cô nương, cô nhất định phải điều tra cho rõ ràng. Cảm ơn. Trông anh có vẻ thoải mái nhỉ? Tô Thanh Xuyên đã mất mạng rồi, kẻ thù lớn đã bị trừ khử, sao tôi lại không thoải mái được chứ? Vậy Mạc Thiếu Phong thì sao? Mạc Thiếu Phong đã không còn là kẻ thù của tôi nữa. Lãnh Thanh Thu là địch hay là bạn, hiện tại vẫn chưa rõ. Nhưng cũng không quan trọng. Điều gì mới là quan trọng nhất? Đương nhiên là kết hôn với em. Khéo miệng.
Tô Thanh Phong, công tử Tô gia. Tô Thanh Phong, đại công tử. Tên của ta, người cũng xứng gọi sao? Tô đại công tử, em trai tôi đâu? Tô Thanh Xuyên. Tên của nó, người cũng xứng gọi sao? Tô nhị thiếu gia hắn đã mất mạng rồi. Mất mạng trong tay ai? Mạc Thiếu Phong. Hắn ta cũng dám sao? Còn nữa, còn có Tiêu Tà. Bất kể là ai, lần này ta đã đến đây rồi. Bọn chúng đều phải mất mạng. Diệp thúc, sao cậu còn dám đến nhà tôi? Trên đời này chẳng có nơi nào tôi không dám đến. Cậu nên cẩn thận đấy. Tôi cần cẩn thận cái gì? Lần này đến không có việc gì khác, chỉ mong Diệp thúc thực hiện lời hứa, định ngày cưới cho tôi và Diệp tử. Cái ngày cưới này e rằng không định được. Hôn lễ cũng không làm được. Diệp thúc muốn nuốt lời sao? Bây giờ khác xưa rồi. Diệp tử tuyệt đối không thể kết hôn với cậu nữa, bởi vì cậu sắp gặp đại nạn rồi. Ba có ý gì? Chẳng lẽ các con chưa nghe nói sao? Người của Tô gia đã tìm đến cửa rồi. Tô Thanh Xuyên không phải đã mất mạng rồi sao? Nhưng hắn còn có một người anh trai, tên là Tô Thanh Phong. Hai Tô Thanh Xuyên cộng lại cũng chưa chắc đã hung hãn bằng một Tô Thanh Phong. Hắn muốn trả thù. Hắn đến để lấy mạng cậu đấy. Ông chủ, thứ này bao nhiêu tiền? Một cái mạng của ngươi cũng chưa chắc đủ. Là ai dám nói chuyện với Lý Tam ta như vậy? Là ta nói. Nói mau, các ngươi đây là... Bớt nói nhảm. Trước khi Mạc gia bị cháy, Mạc Thiếu Phong đã lén gặp ai? Có âm mưu gì? Tiêu Tà. Là Tiêu Tà. Ngoan, mong rằng sau này ngươi vẫn ngoan ngoãn như vậy. Nếu không, ta sẽ lấy mạng của ngươi. Căn nhà này của Mạc gia tuy bị lửa thiêu rụi, nhưng sau khi sửa chữa vẫn có thể ở được. Tô đại thiếu gia quả nhiên là thiếu chủ Tô gia. Một lúc đã mua được Mạc gia đại viện này, người hào phóng như Tô đại thiếu gia, tôi Lý Tam vẫn là lần đầu gặp. Ngươi hiểu cái gì? Đệ đệ ta chính là mất mạng ở chỗ này. Chỉ có ở đây báo thù mới gọi là có ý nghĩa. Phải. Ngươi còn ngây ra đó làm gì? Còn không mau đi dò la tung tích Mạc Thiếu Phong, bắt hắn lại cho bổn đại gia, hỏi cho rõ ràng vụ cháy lớn Mạc gia rốt cuộc là chuyện gì. Vâng. Chờ một chút, Tô đại thiếu gia còn gì dặn dò? Còn có một việc, giúp ta đi một chuyến đến Tiêu gia. Cứ nói là không xong rồi lão gia. Không xong rồi. Làm cái gì hốt hoảng như vậy? Tô Thanh Phong Tô đại thiếu, hắn phái Lý Tam đến thông báo. Hắn nói lấy danh nghĩa hai tộc đứng đầu Ngũ Tông mời lão gia ngài đến gặp mặt. Cái gì? Tô Thanh Phong đến Thanh Ngọc Thành rồi? Có chuyện gì vậy? Là Tô Thanh Phong, Tô đại thiếu gia. Hắn lấy danh nghĩa Tô gia, muốn lão gia ngài đi một chuyến đến Mạc gia trạch. Còn nữa, còn gì nữa? Còn có Tiêu gia, lúc đó cũng sẽ đi cùng. Thằng nhóc này chắc gặp chuyện rồi. Người thiệt hại nhất vẫn là gia chủ các ngươi. Nhìn dáng vẻ của các ngươi kìa, run rẩy như bầy chuột. Ngồi. Đứng trướng mắt. Hôm nay gọi các ngươi đến là có chút việc muốn phân phó cho các ngươi. Không biết Tô đại thiếu gia gọi chúng tôi đến có việc gì? Tìm Mạc Thiếu Phong về cho ta. Vậy thì khó làm rồi. Khó làm.
Ta đây, ghét nhất nghe thấy câu khó làm rồi. Nếu ta nghe thấy hai chữ khó làm, ta liền muốn nhổ răng hắn ra. Ngươi dám nói lại lần nữa không? Không khó làm, không khó làm. Không khó làm thì làm cho tốt. Làm không tốt thì đừng làm nữa. Không làm nữa chính là kẻ địch của Tô gia ta. Hiểu chưa? Tô gia có gì ghê gớm? Làm kẻ địch của Tô gia các ngươi cũng coi như nâng tầm Tô gia các ngươi rồi đấy. To gan. Ngươi nói ta to gan? Ta thấy ngươi mới là to gan. Thằng nhóc ngươi lại là cọng hành nào? Dám ở trước mặt bổn đại gia mạnh miệng. Ta là Tiêu Tà Tiêu gia gia của ngươi. Thì ra ngươi chính là Tiêu Tà. Ta còn chưa đi tìm ngươi, ngươi đã tự chui đầu vào lưới. Đừng nói cái cửa này, cả cửa Tô gia đại trạch của các ngươi ta cũng dám tìm đến. Tiêu Tà, không được vô lễ. Sợ gì chứ? Hiện tại Thanh Ngọc Thành do hai nhà Tiêu Diệp nắm giữ, một cái Tô gia còn con, có đáng nhắc đến đâu. Về với ta. Hay cho ngươi cái tên Tiêu Tà này, thật là đồ không biết điều. Có chuyện gì? Tìm được Mạc Thiếu Phong rồi. Tiêu gia. Thúc cứ đi tới đi lui mãi chưa đủ sao? Con còn mặt mũi nào hỏi thúc? Thúc thấy con càng ngày càng làm càn. Con làm càn chỗ nào? Tô gia, con cũng dám đắc tội. Con đây là đẩy Tiêu gia chúng ta vào hố lửa. Chỉ là một Tô gia còn con thôi mà, có gì mà không dám đắc tội. Chọc giận con sẽ khiến cả gia tộc bọn chúng bị loại khỏi ngũ tông. Biệt thự Diệp gia, Tiêu Tà này đúng là điên rồi. Đắc tội Tô gia thì thôi đi, còn muốn kéo cả Diệp gia chúng ta xuống nước theo. Mau đi báo cho Tô Thanh Phong, Tô đại thiếu, nói Diệp gia chúng ta nguyện ý thần phục Tô gia, một lòng một dạ, đã hiểu? Cha, sao cha có thể làm vậy? Cha đây chẳng phải là bán đứng Tiêu gia sao? Thì đã sao? Việc đã đến nước này, mỗi người tự lo thân mình. Nếu không, đợi đến lúc Tô gia nổi giận thật, ai mà chịu nổi. Làm vậy quá vô sỉ. Cha chẳng phải vì gia tộc này sao? Con câm miệng cho cha. Về phòng, sau này không được ra ngoài. Ta hỏi gì, ngươi nói nấy. Nếu không, ngươi khó giữ được mạng của mình. Có bản lĩnh thì chúng ta solo. Vẫn chưa chịu nói sao? Ngọn lửa lớn thiêu rụi nhà các ngươi, rốt cuộc là ai phóng hỏa? Với cái đầu óc của ngươi, chắc chắn không nghĩ ra được điều này. Thực ra không chỉ một mình ta. Ta biết mà. Còn ai nữa, mau nói. Tiêu Tà. Là hắn xúi giục ngươi làm vậy sao? Giam hắn ở phía dưới cho ta. Phế tay và phế chân của hắn. Dạ. Được lắm, Tiêu Tà. Kẻ tiếp theo bị phế tay phế chân chính là ngươi. Bẩm Tô đại thiếu, Diệp An Thái muốn đầu quân cho ngài, còn nói sẽ tổ chức một buổi hội thẩm định bảo vật. Muốn nhân cơ hội này tiêu diệt Tiêu Tà.
Diệp An Thái này, lần này xem như không đứng sai phe. Vừa hay nhân đại hội này, diệt trừ tên yêu ma Tiêu Tà. Chủ nhân, lão Hắc, ngươi có biết vì sao ta lại tìm ngươi quay về không? Chủ nhân có gì phân phó? Ta nhận được tin Mạc Thiếu Phong đã bị bắt. Ta muốn ngươi cứu hắn về, bất chấp mọi giá, bất kể hậu quả. Dạ. Cảm ơn các vị nhân vật tiếng tăm trong Thanh Ngọc Thành này. Hôm nay đã tề tựu tại Diệp gia chúng tôi. Hội thẩm định bảo vật lần này của Diệp gia chúng tôi là do dạo trước chúng tôi đã mua lại gia sản Mạc gia với giá thấp. Bên trong có rất nhiều cổ vật kỳ chân dị bảo. Nhưng nghĩ đến việc này, không khỏi có ý nhân lúc cháy nhà đi hôi của. Sau cùng vẫn cảm thấy thật sự vô cùng hổ thẹn. Diệp lão gia đây là muốn tổ chức đấu giá sao? Đại khái là ý đó, nhưng cũng có điểm khác biệt. Khác biệt chỗ nào? Ta muốn sau khi mọi người định giá xong sẽ tiến hành bán đấu giá từ thiện, sau đó đem số tiền từ thiện quyên góp cho các tổ chức từ thiện trong thành phố. Diệp lão gia quả không hổ danh là một trong ngũ tông, thật sự là đại nhân đại nghĩa. Nhân nghĩa cái khỉ gì? Đám người này thật sự ngu ngốc. Nếu không phải bổn đại gia ép hắn, lão già đó sẽ coi những thứ này là tiền từ thiện sao? Vậy chúng ta trước tiên mời một trong ngũ tông, thiếu chủ Tô gia, Tô Thanh Phong Tô đại thiếu gia, người đầu tiên tiến hành giám định bảo vật. Không ngờ Tô thiếu gia lại ở đây. Chúng ta thật là may mắn ba đời. Quả thật có thể tận mắt chứng kiến tài năng giám định bảo vật của Tô đại thiếu gia, có lìa đời cũng không tiếc. Mấy thứ này đều là đồ thật. Hai cái đầu là đồ đời Hán Mạt, cái ở giữa là đồ đời Minh Thanh, cái cuối cùng là đồ đời Võ Chu, đều có giá trị không nhỏ. Cái này là đồ giả, chắc là lúc trước Mạc lão gia nhìn nhầm rồi. Liếc mắt một cái là có thể nhìn ra thật giả và niên đại. Hai nhà đứng đầu ngũ tông Liên Hoa, quả nhiên danh bất hư truyền. Không hổ danh là Tô đại thiếu gia. Cái thứ gì vậy? Cái này cũng xứng gọi là giám thuật sao? Sao chàng lại tới đây? Bất kể Diệp thúc muốn giam lỏng nàng thế nào, đại hội này tuyệt đối không thể bỏ lỡ. Tại sao? Bởi vì lát nữa ta muốn ở đại hội thi triển kỹ năng. Mọi người, đây chính là cổ vật quý giá. Cổ vật này có khóa cơ quan tinh xảo ở trên. Trên thế gian này vẫn chưa có ai có bản lĩnh mở khóa. Cũng không biết bên trong rốt cuộc cất giấu bảo bối gì. Quả thật tinh xảo. Ngươi làm gì vậy? Ngươi muốn làm gì? Đây chính là kết cục của việc đắc tội với Tô đại thiếu gia. Ngươi yên tâm, cái tên Tiêu Tà gì đó cũng rất nhanh sẽ cùng ngươi trở thành tàn phế. Vậy sao? Ngươi là ai? Lão tử là Hắc gia gia của ngươi. Ngươi cứ đợi đấy. Ngươi cười cái gì? Ta muốn cười thì cười. Cần ngươi quản sao?
Hay là ngươi có thể mở được cái khóa mật mã này? Chỉ là một cái khóa nhỏ, kẻ ngu ngốc nhất cũng có thể mở được, huống chi là ta. Ta chưa từng thấy người nào ngông cuồng như vậy, bây giờ đã thấy rồi đó. Vậy chúng ta đánh cược một phen, cược thì cược. Nếu ta có thể mở được cái hộp này, tất cả cổ vật ở đây đều thuộc về Tiêu gia chúng ta. Còn số tiền này thì do Tô công tử ngươi trả. Cược thì cược, ai sợ ai. Cái hộp này trước đây đã từng thấy trong sách, là được chế tạo đặc biệt để chống trộm, không thể dễ dàng mở ra, rất dễ bị ám khí bên trong làm bị thương. Không cần lo lắng, ta có thể đảm bảo. Sao nào? Không dám cược nữa phải không? Không dám đánh cược thì quỳ xuống xin lỗi ta. Muốn quỳ cũng là ngươi quỳ, muốn ta quỳ ngươi cũng xứng sao? Thằng nhãi này thật sự điên rồi, dám nói chuyện với Tô đại thiếu chúng ta như vậy. Tiêu gia cũng thật xui xẻo, sao lại lòi ra một tên điên như vậy? Ngươi còn dám ngông cuồng như vậy, đừng đợi lát nữa mất mạng cũng không biết mất mạng như thế nào. Chuyện này không cần Tô đại thiếu bận tâm. Với cái đầu óc của ngươi, căn bản không lo được chuyện của ta. Lui xuống đi. Thật ra mở cái hộp này rất đơn giản, chỉ cần một phương pháp đặc biệt. Phương pháp đặc biệt gì để có thể mở nó ra? Một người đến đây thử cho cái hộp này vào nồi hấp. Tiêu Tà, ngươi đừng làm hỏng bảo bối. Cái này Tiêu gia các ngươi không đền nổi đâu. Chuyện này không cần Tô đại thiếu lo lắng. Quản gia, mang cái lò lửa đó lại đây. Vâng. Có thể mở được kia, đây chính là thủ đoạn lấy mạng người của cái hộp này. Không ngờ bên trong cái hộp này lại có thứ lấy mạng người. Nhất định là năm đó Mạc Thiếu Phong dùng để bày mưu tính kế, chuyển nó cho Diệp gia bọn ta, lấy mạng người Diệp gia bọn ta. Chắc chắn là như vậy. Mạc Thiếu Phong của Mạc gia ta đã gặp từ lâu rồi, hắn ta luôn hèn hạ vô sỉ. Vậy sao? Sao lại không phải? Đương nhiên là không phải. Sao ngươi lại xuất hiện ở đây? Ngươi là cái thá gì? Ngươi có thể bắt, ta có thể cứu. Thứ này căn bản không phải của Mạc gia bọn ta. Ta cũng có thể chứng minh đây là thứ Tô Thanh Phong dùng để hại người. Con câm miệng cho ba. Nói bậy bạ gì đó. Ngươi cũng câm miệng cho ta. Ngươi dám nói chuyện với ta như vậy, còn ngươi lại dám nói chuyện với nàng như vậy. Đó là con gái nhà người ta. Trước mặt ta ai cũng không được nói chuyện với nàng như vậy. Thần tiên hạ phàm cũng không được. Thế nào, Tô đại thiếu, ta đã hoàn thành đánh cược. Ngươi cũng nên tâm phục khẩu phục, giúp ta mua những món đồ cổ này. Bản đại gia không mang tiền, nhưng trên người ngươi lại có bảo bối. Sao ngươi biết? Nhờ cái này đây. Đây chẳng lẽ là cảnh giới tối cao của giám thuật trong truyền thuyết huyết hàn đồng? Đây thật sự là huyết hàn đồng. Coi như ngươi còn chút nhãn lực. Cảnh giới tối cao của giám thuật huyết hàn đồng, đó là cái gì? Ngũ tông liên hoa gia tộc đều là gia tộc giám bảo. Sao lại chưa từng nghe nói về huyết hàn đồng này? Bản lĩnh giám bảo của chúng ta, người trong giới chúng ta đều gọi là giám thuật. Đúng vậy, giám thuật tuy đa dạng, nhưng chỉ có một thứ mà từ xưa đến nay được xưng là trăm năm khó gặp. Có thể nói là ngọn núi cao chót vót, là cảnh giới cuối cùng của giám thuật. Đỉnh cao nhất của giám thuật chính là huyết hàn đồng này. Đúng vậy, nhưng huyết hàn đồng này rốt cuộc thần kỳ ở chỗ nào? Tại sao lại có danh tiếng kinh người như vậy? Đó là bí mật không ai biết. Tôi cũng không rõ lắm, nhưng tôi biết trên đời này người có thể luyện thành huyết hàn đồng chỉ có Bắc Hải Vương trong truyền thuyết. Tiêu Tà chính là Bắc Hải Vương nổi tiếng đó. Bắc Hải Vương, tôi có một việc muốn nhờ.
Tôi thỉnh cầu Tiêu gia liên hôn với Lý gia chúng tôi. Nữ tử Lý gia chúng tôi, cậu nhìn chúng ai thì chọn người đó. Thế nào? Được thôi. Không được. Mấy năm trước, tôi bị giam vào nhà tù Bắc Hải. Các gia tộc các người, có ai không tới dẫm đạp lúc tôi sa cơ? Bây giờ muốn leo cao, không có cửa đâu. Hơn nữa, bây giờ tôi đã có Diệp Tử. Nữ nhân khác làm sao lọt vào mắt tôi được? Tô đại thiếu gia, ngoan ngoãn giao ngọc bội ra đây. Ngọc bội này chẳng lẽ là tín vật mà chỉ có hai nhà đứng đầu trong Ngũ Tông, Tô gia và Long gia mới có thôi sao? Đúng vậy. Nếu ngươi đã nhìn ra ta có bảo bối thì đã sao? Thứ này của ta, ngươi dám lấy sao? Tôi đương nhiên dám lấy. Không dám. Biết không được là đúng rồi. Ta tuyên bố buổi bán đấu giá hôm nay hủy bỏ. Bởi vì có người quấy rối, cho nên những thứ ở đây đều do Tô gia ta tạm thời bảo quản. Tô Thanh Phong, đây đều là đồ của Mạc gia bọn ta, cớ gì do các ngươi quản? Ngươi muốn thế nào? Mạc Thiếu Phong, ngươi đừng làm loạn. Ngươi thật sự dám lấy mạng ta sao? Tại sao ta lại không dám? Ta cũng không sợ nói cho ngươi biết. Tô Thanh Xuyên là do ta lấy mạng. Bởi vì hắn hạ độc trước, hắn lấy mạng cha ta, cho nên ta nhất định phải báo thù cho cha ta. Ngươi Tô Thanh Phong không chỉ muốn phế tay phế chân của ta, còn muốn nuốt trọn tất cả bảo vật của Mạc gia. Ta làm sao có thể nhịn? Cho nên ta nhất định phải báo thù. Ngươi có gan thì làm đi. Ngươi xem, hôm nay ngươi động tay một cái thì có thể bước ra khỏi cửa lớn này không? Mạc Thiếu Phong, ngươi đừng làm loạn. Nếu ngươi lấy mạng Tô đại thiếu gia, ngươi có thể bước ra khỏi cửa này không? Ta có một chủ ý hay. Chủ ý gì? Chỉ cần Tô Thanh Phong Tô đại thiếu cam tâm tình nguyện giao ra ngọc bội liên hoa, tự hạ Tô gia xuống một bậc, để Mạc công tử nguôi giận, có lẽ sẽ tha cho Tô đại thiếu một mạng. Chỉ là không biết Tô đại thiếu có bằng lòng hay không. Tôi bằng lòng. Ta còn tưởng rằng người Tô gia cũng cứng cáp đấy chứ, hóa ra cũng chỉ là đồ hèn nhát. Người hàn học cái gì? Muốn sống thì mau giao ngọc bội cho ta. Tô đại thiếu ngoan ngoãn quá, thật ngoan ngoãn như một con chó. Mạc công tử, hắn đã chịu nhún nhường rồi. Ngươi dù có thật sự lấy mạng hắn, vẫn phải đền mạng đấy. Chi bằng dừng lại ở đây. Ta nhất định sẽ dốc hết sức lực đưa ngươi rời khỏi đây, rời khỏi Thanh Ngọc Thành. Ngươi có bằng lòng không? Ngươi thật sự có thể làm được sao? Ta đã nói ra thì nhất định làm được. Ta tin ngươi. Ngươi vẫn luôn là một người giữ chữ tín. Cẩn thận. Ngươi muốn ta mất mạng, ta cũng sẽ khiến ngươi mất mạng. Muốn đấu với ta chính là tự tìm đường xuống mồ. Ta đây là phòng vệ chính đáng. Các ngươi ai cũng không làm gì được ta. Ta nhất định sẽ báo thù cho ngươi.
Tô gia Tô Thanh Phong, cung nghênh thủ lĩnh Ngũ Tông Liên Hoa. Long gia Long Hàn Ngọc đại tiểu thư, cung nghênh Long gia Long Hàn Ngọc đại tiểu thư. Ta hiện tại vừa là đại tiểu thư Long gia, cũng là gia chủ Long gia. Hàn Ngọc, nghe nói lão gia tử thật sự đem chức gia chủ truyền cho ngươi rồi sao? Tên của ta cũng xứng để ngươi gọi sao? Vâng, Long đại tiểu thư. Coi như người biết điều. Long đại tiểu thư, đừng xa cách như vậy. Hai nhà chúng ta trước đây còn từng nói chuyện liên hôn. Đó là ngươi muốn trèo cao thôi. Ta chưa từng đáp ứng. Dù sao, ngươi căn bản không xứng. Để bản tiểu thư nhìn thẳng. Ta vẫn muốn khuyên ngươi một câu. Bỏ ngay cái ý định theo đuổi ta đi. Cả một Thanh Ngọc Thành nhỏ bé cũng không giải quyết được. Tô gia các ngươi quả nhiên không xứng qua lại với Long gia bọn ta. Thanh Ngọc Thành nơi này quả thật có vấn đề. Bất quá chỉ là một vấn đề nhỏ thôi. Chỉ là vấn đề nhỏ mà còn làm mất cả Ngọc Bội Liên Hoa. Vậy nếu là vấn đề lớn hơn, có phải toàn bộ Tô gia đều mất hết không? Chưa kịp bẩm báo với ngài, Tô đại thiếu gia vừa phái người đi, đã tìm thấy trong phòng tiêu tà Ngọc Bội Liên Hoa. Long đại tiểu thư, Tô gia chúng tôi đã tìm lại được Ngọc Bội Liên Hoa. Uổng công ngươi là hậu duệ của Ngũ Tông, cả thật giả của Ngọc Bội cũng không phân biệt được. Đây rõ ràng là đồ giả. Các ngươi đều bị tiêu tà lừa rồi. Quả nhiên là giả. Ta đã đến đây rồi, thì ngươi cũng không cần lo lắng nữa. Dù sao lần này ta đến là để duy trì hỏa khí Ngũ Tông. Ai dám không nghe lời, kẻ đó chính là tự tìm đường xuống địa ngục. Ngươi đúng là thiên đường có lối, ngươi không đi, địa ngục không cửa, ngươi lại xông vào. Còn biết ngâm nga vài câu văn thơ nữa chứ. Ta còn tưởng ngươi là đồ nhà quê. Ta còn chưa đến tận cửa tìm ngươi, ngươi lại dám tự tìm đến đây. Ngươi thật sự là không biết điều mà. Cái nơi rách nát này ta có gì không dám đến chứ. Vẫn là câu nói đó, dù là Tô gia đại trạch, ta cũng sẽ đá văng cửa mà vào. Ngươi rốt cuộc muốn thế nào? Ngọc Bội trả ngươi, thả cha con Diệp Tử ra. Buông ta ra. Ngọc Bội chỉ có một, người cũng chỉ có thể mang đi một. Người mang ai đi? Mang cha ta đi. Vậy ta sẽ lấy mạng ngươi. Ngươi nếu dám động vào nàng, ta sẽ cho cả Tô gia ngươi chôn cùng. Khẩu khí thật lớn. Lập tức thả họ ra. Ta đến làm con tin cho ngươi. Ngươi làm con tin? Đệ đệ ngươi là ta lấy mạng. Ngươi nghĩ Mạc Thiếu Phong có đầu óc đó sao? Ngươi còn do dự gì nữa? Bây giờ chính là cơ hội tốt để báo thù cho đệ đệ ngươi. Lại đây. Ta không sao. Hai người mau về nhà đi. Long Hàn Ngọc, ta biết ngươi cũng ở đó. Chúng ta ra ngoài trò chuyện một chút đi. Hàn Ngọc cũng là thứ ngươi có thể gọi sao? Hắn đương nhiên có thể gọi Hàn Ngọc. Hắn không phải loại hèn nhát như ngươi. Nói đi. Sắp mất mạng rồi, muốn nói gì với ta? Chính vì sắp mất mạng rồi nên mới muốn biết một số chuyện. Nói, ta sẽ thỏa mãn ngươi. Ta muốn biết tung tích của Càn Long Tôn. Những bí mật này vốn không thể nói cho ngươi biết, nhưng thấy người sắp mất mạng thì thôi, rộng lượng cho ngươi biết. Việc Càn Long Tôn bị trộm không phải do người của Ngũ Tông làm, chỉ là cần ngươi tiêu tà, làm vật tế thần mà thôi. Vậy rốt cuộc là ai làm? Là tồn tại mà Ngũ Tông chúng ta đều không thể chọc vào. Khắp thiên hạ có thể khiến Ngũ Tông e ngại chỉ có người đứng đầu, gia tộc Huyền Môn mạnh nhất. Chẳng lẽ người biết đã đủ nhiều rồi? Xuống địa ngục đi. Hàn Ngọc yên tâm, ta lập tức lấy mạng hắn. Gấp gì chứ? Ta có một bí mật, ngươi có muốn biết không? Bí mật gì? Bí mật về Long Hàn Ngọc. Vậy ngươi mau nói đi. Ngươi có thể còn chưa biết, nhưng huyết hàn đồng của ta lại nhìn thấy được. Trên người Long Hàn Ngọc có một bức thư. Trên thư viết: diệt tứ môn, thống nhất Ngũ Tông, Long gia và Huyền Môn đồng tâm hiệp lực. Đây là ý gì?
Ý là Tô Thanh Phong ngươi chỉ là một quân cờ. Mục đích của nàng ta là diệt tứ môn và liên hôn với huyền môn. Ngươi còn nói hưu nói vượn nữa, ta sẽ cho ngươi sống không yên ổn. Sao ngươi biết ta đang nói hưu nói vượn? Ngươi biết ta thích Hàn Ngọc nhiều như nào không? Ngươi tưởng ta sẽ trúng kế ly gián của ngươi sao? Ta thấy được là ngươi thích nàng, nếu không cũng sẽ không như một con chó mà đi lấy lòng cô ta. Nhưng ngươi có thấy cô ta thích ngươi không? Ý ngươi là gì? Ý ta là cô ta thích một con chó còn nhiều hơn thích ngươi. Bỏ dao xuống là đúng rồi. Nếu ta là ngươi, ta nhất định sẽ điều tra rõ ràng trước nội dung trong thư rốt cuộc có phải mấy câu mà ta đã nói hay không. Đều tại ta không ở bên cạnh chàng. Nếu không, chàng cũng sẽ không ra nông nỗi này. Được lắm Tiêu Đằng. Đừng tưởng ta bịt mắt rồi thì không thấy được vẻ mặt của ngươi. Huyết hàn đồng của ta chưa thật sự mù đâu, còn dám cười trộm phía sau. Xem ta sau này xử lý ngươi thế nào. Thế nào? Có thu hoạch gì không, Thư Long đại tiểu thư? Mắt của Tiêu ta đã mù rồi. Huyết hàn đồng chắc là phế rồi. Tốt, tuyệt vời. Ta xem sau này Tiêu ta gặp ta còn dám ngông cuồng như vậy không. Hắn còn gặp ngươi kiểu gì? Hắn đã mù rồi. Ngươi có thể động não một chút không? Còn một việc nữa, đi giúp ta lấy cuốn mật mã thư mà Tiêu Tả biên soạn 2 ngày nay. Mau trộm nó tới đây. Được. Sao lại bất cẩn vậy? Chàng có sao không? Không sao, còn nàng? Ta bị chàng làm ướt hết người rồi. Xin lỗi, giờ phải làm sao? Làm sao được nữa? Thay đồ thôi. Được lắm, chàng dám giả mù. Đùa chút thôi. Triệu ta hay là nhìn trộm ta? Ta nhìn trộm nàng đấy. Ta dùng huyết hàn đồng, không phải cũng nhìn nàng rõ ràng sao? Đồ biến thái. Tin hay không, ta chọc mù mắt chàng thật. Nếu ta mù thì nàng tính sao? Thú thật đi. Có dùng huyết hàn đồng nhìn Lãnh Thanh Thu chưa? Dĩ nhiên là không. Có người đến. Chàng có phải chán ghét ta rồi không? Không có, có người đến. Ai? Là Tiêu Đằng. Ta né một chút. Phải tỏ ra buồn bã một chút, nhất định đừng để lộ. Được. Diệp Tử tiểu thư, cô cũng đừng quá đau buồn. Chuyện này xảy ra ai cũng không muốn. Tôi hiểu. Còn bây giờ thế nào rồi? Ước chừng là không khôi phục lại được rồi. Con vẫn cái gì cũng không thấy. Chỗ con nước nhiều quá, thúc giúp con thu dọn một chút, không cần làm phiền thúc. Việc này con tự làm. Vậy sao được? Con là người Tiêu gia chúng ta. Con hiện tại biến thành cái dạng này rồi, thúc thế nào cũng phải chăm sóc con. Vậy thì làm phiền thúc. Đúng rồi, trong ngăn kéo bên kia con có một bảo bối. Thúc cẩn thận một chút, đừng làm mất. Bảo bối gì? Không có gì, chỉ là một quyển sách rách thôi. Nội dung bên trong tương đối quý giá, là con ngàn cay vạn đắng viết ra.
Sao không có động tĩnh gì? Phòng con, Thúc đã xử lý xong rồi. Thúc có chút việc, Thúc đi trước. Được. Chính là nơi này sao? Đúng vậy công tử. Long đại tiểu thư đang ở bên trong đợi ngươi, dẫn ta qua đó. Người này là ai? Long gia Long Hàn Ngọc, cung nghênh Huyền môn thiếu chủ, Huyền Tinh Thần công tử. Đi ra ngoài. Đây chính là Huyền môn thiếu chủ, Huyền Tinh Thần. Huyền, chữ quả thật không tệ. Đa tạ công tử khen ngợi. Chỉ là không biết việc của ngươi làm có giống chữ của ngươi đẹp như vậy không? Đem mọi chuyện bên này đều cẩn thận nói với ta. Kỳ thực sự việc cũng không quá phức tạp. Hiện tại chủ yếu có một hòn đá ngáng chân lớn nhất. Tiêu Tà. Lại là cái tên Tiêu Tà đó. Tên này sao khó chơi vậy? Tên này từ mấy năm trước đã rất khó chơi, bây giờ càng làm người ta đau đầu không thôi. Hơn nữa, hắn đang làm cái gì mà mật mã thư? Muốn phá giải minh văn trên Càn Long Tôn. Tuyệt đối không thể để hắn thành công. Huyền công tử, người yên tâm, ta đã phái người đi trộm sách của hắn rồi. Bí mật của Càn Long Tôn chỉ có thể do chúng ta giải quyết. Loại trừ cái tên Tiêu Tà đó xong, người có thể gả cho ta, gả vào Huyền môn bọn ta. Vậy Tô Thanh Phong thì sao? Đương nhiên là qua cầu rút ván, thủ tiêu hắn ta luôn đi. Đã hiểu, đều nghe ngươi sắp xếp. Tiêu Tà, lần này ta nhất định sẽ cho ngươi mất không có chỗ chôn. Lãnh tiểu thư, chỉ cần lần này có thể tống Tiêu Tà vào nhà tù, Tô gia bọn ta nhất định sẽ vô cùng cảm kích ngươi. Hơn nữa đến lúc đó còn có thể mời ngươi đến uống rượu mừng của ta và Hàn Ngọc. Rượu mừng có lẽ uống được, nhưng chưa chắc là của ngươi và Long Hàn Ngọc. Ý này là sao? Sao ngươi không gọi Lý Tam của ngươi xuống đây, hỏi thử xem hắn ta đưa ai vào phòng của Long Hàn Ngọc? Lý Tam, cút xuống đây cho lão tử. Tô đại thiếu gia, ngài tìm tôi, nói ngươi đưa ai vào thư phòng của Hàn Ngọc rồi? Không nói thật thì mạng cũng không còn. Thưa Tô đại thiếu gia, là Huyền môn thiếu chủ Huyền Tinh Thần, hắn ta đến rồi. Không có việc của ngươi nữa, cút lên đi. Vâng. Hàn Ngọc không thể đối xử với ta như vậy. Sao có thể lén lút gặp Huyền Tinh Thần sau lưng ta? Chuyện này thì đã sao? Đúng rồi, ngươi có thể còn chưa biết. Hai người bọn họ không chỉ lén lút gặp mặt, hoàn toàn không để ý đến ngươi, còn định sau đó sẽ trừ khử ngươi, đổ tội cho Tiêu Tà. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Hàn Ngọc không thể đối xử với ta như vậy. Huyền Tinh Thần mới là người mà nàng chơi đùa thôi. Ngươi thật là tự mình đa tình. Ngươi có muốn đánh cược với ta không? Cược gì? Cược rằng bọn họ vừa có được mật mã thư sẽ lập tức đá ngươi ra. Cược thì cược, ai sợ ai. Đi đâu đấy? Đã có mật mã thư rồi, ta đi đưa cho Long đại tiểu thư. Không cần đưa cho nàng ta, giao cho ta là được. Cái này không thích hợp lắm. Ta nói thích hợp là thích hợp. Ngươi cút xuống cho ta. Vậy chúng ta bắt đầu cược đi. Được chứ? Nhưng ta đề nghị ngươi nên đổi một quyển mật mã thư giả, đưa quyển giả cho Long Hàn Ngọc, coi như một lần thử nàng ta. Có lý. Hàn Ngọc,
Đây là mật mã thư Tiêu Đằng, lấy trộm được từ Tiêu Tà. Ngươi mau xem đi. Biết rồi, mau xuống đi. Ngươi không giữ ta lại ngồi một chút sao? Phòng này ta không cho người khác vào. Mau ra ngoài. Được lắm, Hàn Ngọc. Ta không thể ở trong phòng ngươi, nhưng Huyền Tinh Thần lại có thể tùy ý ra vào sao? Các ngươi quả nhiên có gian tình. Nhìn bộ dạng này của ngươi, ta nghĩ lời cá cược của chúng ta không cần phải tiếp tục nữa. Ngươi có ý gì? Ý là ngươi thua chắc rồi. Chưa chắc đâu. Vậy tại sao ngươi lại tức giận đến mức này? Ta đoán nhất định là hai người bọn họ chọc tức ngươi. Đến nước này rồi mà ngươi vẫn còn ôm ảo tưởng về Long Hàn Ngọc. Ngươi thật là đáng thương. Ta đường đường là Tô đại thiếu gia, có gì mà đáng thương? Trong lòng Hàn Ngọc nhất định có ta. Chỉ là chuyện Càn Long Tôn, quan hệ trọng đại. Hàn Ngọc đi lôi kéo quan hệ với Huyền gia thiếu chủ là chuyện dễ hiểu. Ngươi cười cái gì? Ngươi cho rằng ta tự mình đa tình, chẳng lẽ không phải sao? Được, vậy chúng ta cứ chờ xem. Chúng ta cược đến cùng. Được. Đây là cái gì? Thư đại thiếu gia. Đây là Long tiểu thư đặc biệt bảo tôi mang đến. Nói là Tô đại thiếu gia dạo này vất vả rồi. Bát canh này dùng để chiêu đãi Tô đại thiếu gia. Hàn Ngọc vẫn rất quan tâm đến tôi. Vậy ngươi dám uống không? Có gì mà không dám uống? Không phải đã nói rồi sao? Bọn họ muốn qua cầu rút ván. Bát canh này nói không chừng là tiễn ngươi lên đường. Vậy ngươi có dám uống không? Canh này không uống cũng được. Ngươi quả nhiên vẫn không dám. Canh này cư nhiên thật sự có độc. Càn Long Tôn. Những ký hiệu bên trong này sao lại lộn xộn thế này? Nhìn cũng không giống mật mã. Xem ra những mật mã này đều là bịa đặt lung tung. Đối với việc phá giải Càn Long Tôn không có bất kỳ sự giúp đỡ nào. Sao lại thế này? Ngươi chắc chắn đây chính là cuốn sách giải mã mà Tiêu Tà rất khó khăn để làm ra sao? Là Tô Thanh Phong đích thân nói với tôi. Tiêu Đằng từ tay Tiêu Tà trộm được chính là cuốn này. Vậy ta nghĩ ngươi có thể là đã trúng kế của hắn rồi. Ta trúng kế ai? Chẳng lẽ là Tiêu Đằng lừa ta? Lão già đó căn bản không có gan đó. Vậy chẳng lẽ là Tô Thanh Phong lừa ta? Thằng nhóc này căn bản không có đầu óc đó. Vậy rốt cuộc ta là trúng kế của ai? Chắc chắn là Tiêu Tà, tên khó chơi đó. Sao ngươi biết? Bởi vì bây giờ ta mới hiểu. Năm đó bọn họ không thể nào chỉ nhìn Càn Long Tôn một cái mà đã nhớ được hết tất cả minh văn trên đó. Càng không thể nào thông qua sách mà phá giải được. Vậy bọn họ lan truyền thông tin mục đích là gì? Ta đoán hắn nhất định là muốn dùng danh tiếng thiên tài của mình để chúng ta đem Càn Long Tôn ra ngoài sáng. Ngươi có biết đây căn bản là giả không? Ta làm sao mà biết được? Xem ra chúng ta vẫn là trúng kế của tên họ Tiêu đó. Tôi đã hỏi Tô Thanh Phong rồi. Hắn nói hắn cũng không biết. Chúng ta nhất định là trúng kế của Tiêu Tà rồi. Tên tiểu tử Tiêu Tà đó tôi đã nghe nói mấy năm trước. Lúc đổ oan giá họa cho hắn, tôi đã từng tiếp xúc với hắn. Lúc đó hắn đã rất khó chơi rồi. Không ngờ bây giờ lại càng khó chơi hơn. Ta quả thật chưa từng gặp người nào như hắn. May mà ta đến khá kín đáo và rất kịp thời, biết trước được âm mưu kế hoạch của Tiêu Tà. Nếu không thì thật sự hỏng việc lớn. Quả thật là vậy. Vậy bây giờ chúng ta phải làm sao?
Giải pháp hiện tại, chuyện phá giải Minh Văn Càn Long Tôn, chúng ta từ từ nghĩ cách. Việc cấp bách bây giờ, quan trọng hơn hết, là phải trừ khử Tiêu Tả trước, kẻo hắn lại gây ra đại loạn cho chúng ta. Việc cấp bách bây giờ, đúng là phải trừ khử Tiêu Tả trước. Còn phải ngăn chặn Lãnh Thành Thù cùng đồng bọn, thông qua cô ta tìm ra tung tích Càn Long Tôn. Nói đúng lắm. Vậy nên chúng ta phải hành động ngay lập tức. Nghe nói ngươi tìm ta có việc gấp. Đúng vậy, ta có chơi có chịu. Ta bây giờ đã hoàn toàn thất vọng về Long Hàn Ngọc rồi. Chuyện trong dự liệu, tiếp theo ta định đoạt lại Càn Long Tôn, mang theo cuốn mật mã thật sự mà Tiêu Đằng đưa cho ta, trốn về Tô gia để tránh khỏi độc thủ của Huyền Tinh Thần và Long Hàn Ngọc. Vậy hôm nay ngươi gọi ta đến là ta đến hỏi ngươi có muốn cùng ta trở về không? Ngươi muốn đưa ta cùng về Tô gia? Ngươi không phải là để ý ta đấy chứ? Khắp nơi đều có hoa thơm cỏ lạ. Bây giờ ta phát hiện ra, ngươi cũng chẳng kém Long Hàn Ngọc là bao. Được thôi, xuống. Bậc thang cuối cùng rồi. Hết rồi, không còn bậc nào nữa. Cuối cùng con cũng có tâm trạng bước ra khỏi phòng rồi. Không thể cứ mãi trong phòng được. Dù sao thì mọi chuyện cũng đã xảy ra rồi. Mắt con cũng không thể sáng lại được nữa. Con định làm gì tiếp theo? Con muốn đưa Diệp Tử về quê sinh sống. Mong Đằng thúc giúp con một tay. Cuối cùng con cũng nhờ thúc giúp một tay rồi. Không còn cái vẻ ngạo mạn trước kia nữa. Vậy là tốt rồi. Quả thật là trước đây con quá phô trương. Đã nhờ thúc rồi thì thúc cũng không thể không giúp con. Như vậy đi, thúc sẽ bỏ chút tiền mua cho con một căn nhà ở quê. Ở quê có thể là ở thành phố được không? Cuộc sống ở quê bất tiện lắm Đằng thúc. Bất tiện thì bất tiện vậy. Với cái đức hạnh của con thì cứ ở quê tự sinh tự diệt đi. Sao ngươi có thể đối xử với hắn như vậy? Ta nên đối xử với hắn thế nào? Thật ra ngươi đối xử với ta thế nào ta cũng không quan tâm, bởi vì cuối cùng ta cũng sẽ đối xử với ngươi như vậy. Mắt của ngươi không bị mù? Dĩ nhiên. Nếu không thì làm sao ta có thể khôi phục Tiêu gia? Ngươi vậy mà lại lừa ta. Bởi vì ta vẫn luôn biết là ngươi hạ độc. Những lời vừa rồi là lần cuối cùng ta thử lương tâm của ngươi. Nếu ngươi đã vô tình như vậy thì ta cũng chẳng còn gì phải kiêng dè nữa. Căn nhà ở quê đó cứ để ngươi tự sinh tự diệt đi. Ta mới là gia chủ Tiêu gia. Chuyện ngươi hạ độc, nếu chuyện này mà lên báo, lên tin tức, ngươi nghĩ cái ghế gia chủ của ngươi còn giữ được không? Thôi đừng nói đến cái ghế gia chủ, ngươi đến cái nhà tranh ở quê cũng đừng hòng có được. Ta rốt cuộc vẫn thua trên tay ngươi rồi. Ta đã nói với ngươi rồi, ngươi thắng được ta còn chưa sinh ra. Ngoan ngoãn về quê đi. Giờ ta đã nắm toàn quyền Tiêu gia. Diệp gia cũng trong tay nàng. Tiếp theo tiêu diệp hai nhà hợp lực cùng so tài Long Hàn Ngọc. Một trận cuối cùng. Vậy chúng ta cùng bọn họ đấu một trận lớn. Ta chờ ngày này đã lâu rồi. Sao đột nhiên gọi ta tới đây? Có phải hành động trà trộn vào nội bộ địch đã có kết quả? Đúng vậy. Tô Thanh Phong đã trở mặt với Huyền Tinh Thần và Long Hàn Ngọc. Ta nghĩ chúng ta có thể lợi dụng Tô Thanh Phong. Quả thực có thể làm vậy.
Nhưng ta nghĩ Long Hàn Ngọc và Huyền Tinh Thần vẫn sẽ tiếp tục truy sát Tô Thanh Phong. Vậy nên, ngươi nhất định phải cẩn thận. Ngươi cũng nhất định phải cẩn thận, đừng để xảy ra chuyện gì. Ngươi đừng nói là thích ta đấy nhé. Nếu trước đây tiếp cận ngươi là vì điều tra, vậy bây giờ tiếp cận ngươi chắc là trong quá trình đang điều tra đó thích ngươi rồi. Nhưng ngươi đừng có áp lực tâm lý. Ta thích ngươi là chuyện của ta, không liên quan đến ngươi. Ta nghe nói bên Tiêu gia có động tĩnh, chúng ta nên ứng phó thế nào? Hiện tại người trong tay ngươi chỉ có Lý Tam cùng đám du côn địa phương. Để ta viết thư cho Huyền Môn, bảo nhà tăng cường nhân thủ, chúng ta một chiêu diệt môn Tiêu gia. Công tử Huyền Môn khi nào tới? Sao ta không biết? Ngươi cũng xứng để biết sao? Phải rồi, ta quả thực không xứng để biết. Lần trước chưa kịp uống bát canh của các ngươi, lần này ta có làm 2 bát, muốn mời 2 vị nếm thử. Sao vậy? Không ai dám uống vậy. Thì ra Long tiểu thư và công tử Huyền Môn cũng biết. Sợ rồi sao? Vậy để ta uống. Yên tâm, canh không độc đâu. Mà này, 2 vị tiếp theo định làm gì? Ngươi cũng muốn biết kế hoạch tiếp theo của chúng ta sao? Sao vậy? Chuyện này ta cũng không xứng biết sao? Ngươi tất nhiên có thể biết. Kế hoạch của bọn ta rất đơn giản. Tập hợp tất cả nhân lực, xóa sổ Tiêu gia khỏi Thanh Ngọc Thành, không còn một mống. Ngươi thật độc ác. Ta nói cho ngươi kế hoạch, thật ra cũng là muốn hỏi ngươi có muốn tiếp tục cùng chúng ta chung một chiến tuyến, giúp chúng ta một tay không? Ta nguyện ý giúp các ngươi. Vậy thì tốt nhất. Tiêu Tà đã lấy, đa tạ đã tặng. Lấy về rồi. Giờ cả Long Tôn và sách giải mật mã đều đã có trong tay, chỉ cần lặng lẽ chờ đợi Long Hàn Ngọc và Huyền Tinh Thần và Tiêu gia cắn xé nhau. Ngươi không phải muốn về Tô gia sao? Sao, không về nữa sao? Tất nhiên là phải về. Nhưng ta nhất định phải thấy bọn chúng đánh nhau đến lưỡng bại câu thương mới hạ giận trong lòng ta. Đã xảy ra chuyện gì? Sao lại ra nông nỗi này? Tiêu Tà đã lấy, đa tạ đã tặng. Xem cái này. Tiêu Tà lấy, đa tạ đã tặng. Càn Long Tôn bị trộm rồi. Tiêu Tà làm sao biết được? Chúng ta đem Càn Long Tôn giấu ở đây. Đừng quên hắn có huyết hàn đồng. Xem ra kế hoạch hại người phóng hỏa của chúng ta không thể thực hiện được nữa rồi. Chỉ có thể nghĩ cách bắt Diệp Tử làm con tin, ép Tiêu Tà giao Càn Long Tôn ra, rồi hại người diệt khẩu. Diệp tiểu thư, đi theo ta một chuyến. Đứng lên. Ngươi thật to gan, dám trói ta ở đây. Không cần kích động vậy, bởi vì Tiêu Tà lập tức cũng sẽ đến ở cùng ngươi. Ngươi muốn làm gì? Ta bây giờ sẽ để Tô Thanh Phong cầm thứ này, đi đón Tiêu Tà tới đây với ngươi. Chiếc vòng này ta nghĩ ngươi nhất định nhận ra.
Ngươi đã làm gì Diệp Tử? Muốn biết nàng thế nào thì giao Càn Long Tôn mà ngươi đã trộm ra đây. Như vậy Hàn Ngọc cũng có thể thả Diệp Tử. Ta không có trộm Càn Long Tôn. Vậy ta mặc kệ. Dù sao không thấy Càn Long Tôn, Diệp Tử chắc chắn sẽ mất mạng. Ngươi cũng không cần trừng mắt như vậy. Thật ra ta thấy Long Hàn Ngọc và Huyền Tinh Thần khó ưa từ lâu rồi. Hay là ta giúp ngươi một tay? Giúp ta thế nào? Ngươi cứ mang đồ giả đi gặp bọn họ, ta sẽ giúp ngươi qua mặt. Sao ngươi lại tới đây? Dĩ nhiên là tới cứu ngươi. Đừng nói nhảm nữa, ta cởi trói cho ngươi trước. Lãnh Thành Thu phải không? Người đâu? Bắt cô ta lại cho ta. Long đại tiểu thư, Long đại tiểu thư, ngươi có gì dặn dò? Ta muốn hôm nay Tiêu Tà phải mất mạng ở đây. Lâu rồi không gặp. Khỏe chứ? Huyền Tinh Thần, mấy năm không gặp, ngươi vẫn cái đức hạnh đó. Ta đức hạnh gì? Đức hạnh chẳng ra gì đấy. Sao ngươi dám nói chuyện với Huyền công tử như vậy? Huyền công tử, ngươi chắc chưa thấy mấy năm trước bộ dạng thảm hại của hắn khi bị ta dạy dỗ. Nếu không, chắc chắn sẽ không mê mẩn như bây giờ. Câm miệng. Càn Long Tôn ở đâu? Càn Long Tôn ở ngay trên người ta. Diệp Tử cũng ở trên lầu. Tô Thanh Phong, bây giờ đi bắt Diệp Tử và bọn họ xuống đây cho tôi. The film was translated and narrated by M Media. Tiêu Tà đã ở dưới lầu rồi. Mau xuống đi. Ngươi có vẻ rất đắc ý. Đương nhiên, sự việc đã phát triển đến bước này đều nằm trong kế hoạch của ta. Mọi chuyện đã đến đâu rồi? Tiêu Tà đã tin lời ta, mang theo vật giả mạo để đổi lấy các ngươi. Nhưng ta biết Huyền Tinh Thần nhất định sẽ phát hiện ra. Đến lúc đó thì sao? Đến lúc đó Tiêu Tà chắc chắn sẽ mất mạng. Đây là Càn Long Tôn mà ngươi muốn. Sao vậy? Cái này là giả. Người đâu? Chờ đã. Ngươi còn lời chăn chối gì muốn nói không? Ta biết cái này là Càn Long Tôn giả. Cần gì ngươi phải nói? Ta cũng biết đồ thật ở đâu. Càn Long Tôn thật rốt cuộc ở đâu? Ở trên người Tô Thanh Phong. Sao ngươi biết? Ta đương nhiên biết. Không tin, ngươi cứ phái người đi lục soát. Lập tức phái 2 người đi bắt Tô Thanh Phong lại đây cho ta. Vâng. 2 người đi theo ta. Chỗ này lát nữa sẽ loạn hết lên. Hai chúng ta đi trốn trước đã. Chờ một lát, xong mọi chuyện, lưỡng bại câu thương, chúng ta lại quay về. Được. Các ngươi đến làm gì? Đương nhiên là lệnh của Huyền công tử. Lệnh gì? Lệnh bắt ngươi. Mang xuống. Nhanh lên. Trên người hắn không có gì cả. Đương nhiên là không có. Nhất định là Tiêu Tà sắp mất mạng, còn muốn cắn ngược lại. Trên người hắn không có nghĩa là hắn không giấu đi. Ngươi biết hắn giấu ở đâu sao? Nơi nguy hiểm nhất chính là nơi an toàn nhất. Cả Long Tôn đã sớm bị hắn giấu dưới gầm giường của ngươi. Tại sao ngươi lại phản bội ta? Ta với ngươi chưa từng có chuyện phản bội. Ngươi có ý gì? Bởi vì ta chưa bao giờ là người của ngươi. Các ngươi thật đúng là đóng một vở kịch hay, thật và giả, khiến ta hoa cả mắt. Quả thật rất thú vị. Lý Tam, lập tức đến gầm giường của ta lục soát. Vâng. Đây mới là Càn Long Tôn thật.
Không ngờ tới chứ gì. Lý Tam, kỳ thực vẫn luôn là người của ta, Càn Long Tôn là ta. Sai hắn đi trộm. Sao lại thế này? Ta muốn làm còn chưa dừng lại ở đây. Lý Tam, theo dõi tất cả mọi người ở đây, không được để một ai rời đi. Hiểu rồi. Sao lại thế này? Chẳng phải là vì ngươi sao? Trong mắt ngươi chỉ có Quyền công tử này. Ngươi có biết ta đau khổ đến nhường nào không? Nhưng mà không có nhưng mà gì hết. Ta làm những điều này chỉ là để chứng minh với ngươi rằng Tô Thanh Phong ta không thua kém bất kỳ ai. Giờ Huyền Tinh Thần đã bị thương, Càn Long Tôn và Sách Giải Mã đều nằm trong tay ta. Ta cho ngươi thêm một cơ hội. Cơ hội gì? Nếu ngươi nguyện ý đi cùng ta, ta có thể không chấp những chuyện trước kia và quay lại với ngươi. Điều này rất nực cười sao? Là ngươi nực cười. Ngươi căn bản không biết cuốn mật mã đó là do Tiêu Tà bịa ra. Cuốn trong tay ngươi cũng là giả. Tất cả chúng ta đều bị Tiêu Tà lừa rồi. Huống chi ta thà mất mạng cũng sẽ không thích một tên ngốc như Tô Thanh Phong ngươi. Những gì hắn nói đều là sự thật sao? Đúng vậy. Mật mã từ đầu đến cuối chỉ là một trò lừa bịp, chỉ là để dẫn dụ Càn Long Tôn thật sự xuất hiện. Được lắm. Tiêu Tà quả nhiên là Tiêu Tà. Ngươi thật gan dạ, có thủ đoạn. Nhưng ngươi hãy nhớ kỹ, tất cả những người có mặt ở đây hôm nay, không một ai được tha mạng. Ngươi chạy đi đâu? Bảo bối đó là của ta. Hàn Ngọc, cẩn thận. The film was translated and narrated by M Media. Hắn đã tắt thở rồi. Vừa rồi chạy đến đó đã dùng hết hơi thở cuối cùng của hắn. Ngươi nói Huyền Tinh Thần mất mạng vì bảo bối, còn ta mất mạng vì nữ nhân. Ngươi nói đây có phải là số mệnh không? Ngươi vẫn nên ít nói thì hơn, nếu không máu sẽ chảy nhiều hơn. Ngươi nếu không nói thì sẽ không còn cơ hội nữa. Không cần. Nàng ấy có số mệnh của nàng ấy. Nàng ấy có số mệnh gì? Nàng không nhận ra. Nàng ấy đã điên rồi sao? Này Ngũ Tông Liên Hoa, chỉ còn lại hai nhà chúng ta, Tiêu gia và Diệp gia. Từ nay về sau, Thanh Ngọc Thành chính là thiên hạ của chúng ta. Long gia và Long Hàn Ngọc cùng biến mất theo Càn Long Tôn. Tô gia mất mạng, hai công tử cũng hoàn toàn mất đi khí thế. Muốn trấn hưng Ngũ Tông là một chuyện rất dài. Phải. Vậy nên chàng định khi nào cưới ta? Không làm phiền hai vị chứ? Ngươi muốn đi rồi sao? Ngươi không ở lại uống rượu mừng của bọn ta sao? Đúng rồi, Tiêu Tà phải cùng ta quay về cục. Cái gì? Có cần thiết vậy không? Đương nhiên là có. Ngươi không về cục với ta, nói rõ tình hình, thì làm sao chứng minh được bản thân trong sạch? Ngươi tự mình không thể giải thích rõ ràng mọi chuyện sao? Tiêu Tà, đi thôi. Tiêu Tà, ta thấy nàng ta có ý đồ khác với chàng. Đi theo nàng ta hay là ở lại với ta? Tiêu Tà, đi thôi. Tiêu Tà, Tiêu Tà, Tiêu Tà, lựa chọn đi.